Alo, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu với cái bài số 2 trong chương trình Photoshop. Thì để vào cái bài số 2 hôm nay thì mình sẽ xin nhắc lại cho cái bài số 1 một tí để trước khi chúng ta chuẩn bị vào bài. Và tất nhiên là ở đây thì nó sẽ có những cái nền tảng cho các bạn, mình sẽ duyệt một số bạn là tranh thủ đấy. Cứ vào ngang chừng này duyệt nó sẽ rất mất thời gian đúng không ạ? Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ nhìn vào đây nhá. Việc đầu tiên là chúng ta sẽ phải tạo ra một khổ giấy. Và chắc chắn là các bạn đừng bao giờ quên đó là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng đó là New File. Các bạn nhớ nha, chúng ta ấn vào New File. Sau khi ấn vào New File xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là sẽ xuất hiện ra một cái cửa sổ cho các bạn. Và như thường lệ, như thầy nói hôm trước cho các bạn, đầu tiên là mình sẽ đặt tên cho cái thiết kế của mình này. Cái phần preset detail này, các bạn sẽ đặt tên thiết kế này, ví dụ thiết kế một cái banner cho web, hay là một cái voucher giảm giá, hay là một cái banner gì đó tùy các bạn nhá. Rồi, phần thứ hai, các bạn nhớ là đây là kích thước của chiều nằm ngang. Chúng ta sẽ chọn là 1200, được chưa? Tiếp theo, chiều cao chúng ta sẽ để là 600 nhá. Và đơn vị là mình phải thống nhất một lần nữa, cho những cái bạn nào làm nhanh quá thì chúng ta hãy chọn đơn vị là pixel nhá. Tôi đi rất chậm nhá. Có nhiều bạn làm nhanh quá nên là mình cũng không biết được. Nên là nhiều lúc làm cứ sai toán loạn lên, nhìn nhá, chọn là pixel cho tôi. Và tiếp theo nữa thì các bạn để ý xuống dưới một tí nữa thì nó có chữ Abort thì tuyệt đối không được ấn vào nha. Đấy là những cái tiêu chí tôi đã nhắc nhở cho các bạn rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đi xuống dưới nữa. Cái độ resolution, các bạn nhớ nha, resolution là cái giá trị độ phân giải của tấm ảnh của chúng ta khi làm thiết kế. Thì chúng ta muốn chất lượng cao thì chúng ta sẽ chọn là từ 72 đến 150 thôi, bởi vì là tất cả những cái giá trị bạn đang làm là hoàn toàn online, nên nó sẽ có giá trị là từ gì ạ? Đó là từ 72 150. Còn nếu mà cái nào mà dành cho in ấn thì câu chuyện chúng ta sẽ để là 300 đổ lên, các bạn nhớ nhá. Online, đây là giá trị tôi làm online, bởi vì tôi làm banner cho website nên tôi chọn là 72 đến 150. Các bạn nhớ nhá. Đơn vị là pixel nhá. Được chưa? Nói đi nói lại kỹ, cái này kỹ lắm rồi. Bây giờ để nói lại một lần nữa, được chưa? Rồi, chế độ hệ màu chúng ta sẽ chọn là RGB, và cái kênh màu của chúng ta đó là 8 bit nhá. Các bạn nhớ nhá, chuẩn cho tôi cái này cái. Có những thứ nó đơn giản nhưng mà lại đôi lúc mà chúng ta cứ bỏ qua thì cuối cùng thì chúng ta lại là người bị choạng, rơi vào trường hợp là bị động và không làm được. Và tiếp theo, từ trên xuống dưới, từ trái qua phải, kiểm tra kỹ nữa một lần nữa và nhìn cho kỹ nhá, rồi ấn vào nút click, chính là tạo ra một cái biểu tượng về khổ giấy. Ok, và lúc này khổ giấy tôi đã thành lập. Và khổ giấy này thì các bạn biết rồi, đó là khổ giấy một chiều ngang nó là 1200 nhân với chiều cao là 600 nha. Rồi, để muốn chuẩn bị một cái thiết kế hay là cái gì đó thì hôm nay thì chúng ta sẽ vào một cái nền tảng, các bạn nhớ nhé. Một cái nền tảng đó là vùng chọn. Các bạn nào mà dùng bút thì các bạn ghi lại cho tôi, đó là vùng chọn hình vuông nhá. Các bạn ghi đi, vùng chọn hình vuông. Đấy, người ta nguyên tắc đầu tiên là chúng ta học về là tạo hình bố cục. Thì tạo hình bố cục nó phải như thế nào? Đúng không ạ? Tạo hình bố cục là chính là từ hình. Và cái hình cơ bản của chúng ta làm quen đó là hình chữ nhật nhá. Các bạn nhìn lên hình chữ nhật chưa? Hôm trước thì mình có tạo cho các bạn một vài cái bố cục đơn giản rồi, thì hôm nay chúng ta sẽ đi vào phần chính của nó đây ạ. Và khi các bạn chọn vào cái bố cục được ký hiệu là chữ gì? Các bạn giữ chuột nhá. Rectangle, được chưa? Được ký hiệu là chữ M. Trong đây thì nó sẽ có hai cái vùng chọn. Vùng chọn số 1 là hình chữ nhật, và vùng chọn số 2 là hình tròn. Và tất nhiên là trong tiêu chí thì các bạn để ý cho tôi là vậy thì dùng cái này để làm gì? Tất nhiên chúng ta sẽ dùng nó để vẽ và tạo hình cái bố cục cho thiết kế. Và cái bố cục mình chốt lại với nhau đó là bố cục đầu tiên, nhập môn. Trông thì nhập môn như thế thôi, nhưng có rất nhiều người có năng khiếu về mỹ thuật, năng khiếu về màu sắc và năng khiếu về sự học hỏi nhé. Tôi nói luôn năng khiếu sự học hỏi. Nên là bạn làm thậm chí là những cái bố cục đơn giản nhưng mà đẹp gấp vạn lần so với những người mà làm trình độ cao nhá. Trình độ cao là kỹ thuật cao đấy, nhưng lại không có thẩm mỹ.
Các bạn lưu ý cho tôi. Vậy thì để muốn có được điều đấy thì các bạn hãy tìm xem nhiều, nhìn nhiều và làm nhiều. Cái cữ mắt của các bạn sẽ đẹp hơn rất là nhiều đấy ạ. Nào, các bạn thích vào đây cho tôi. Chúng ta chọn vào vùng chọn hình vuông, và trong cái vùng chọn hình vuông thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi vẽ một cái vùng chọn ra. Khi mà chúng ta vẽ ra này, kéo ra như này nhưng đừng buông chuột nhá. Tôi vẫn giữ chuột trái, vẫn giữ chuột trái thì nó thì gọi là vẽ theo thể tự do. Được chưa? Vẽ theo thể tự do, chiều ngang vẽ theo tự do theo chiều nằm dọc, ngang, dọc, nhỏ, to, đấy, ngắn, dài, được chưa? Đấy thì tùy thuộc theo tính chất của các bạn có thể vẽ dài ngắn như nào. Nhưng có một cái điều đặc biệt là sau khi mà bạn vẽ tự do xong thì bạn muốn quy định nó có thể thành hình gì, nó có thể trở thành hình chữ nhật hay là hình vuông thì các bạn giữ phím Shift cho tôi nha. Các bạn nhìn này, tôi giữ phím Shift. Phím Shift chính là phiên bản để chúng ta vẽ cái vùng chọn của chúng ta trở thành hình vuông. Nhìn thấy chưa? Rồi, Ctrl D là dứt lệnh. Vẽ xong muốn dứt lệnh cái vùng chọn thì Ctrl D, được chưa? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ bật cái một cái bảng quan trọng quản lý thần thánh của chúng ta lên, đó là Windows, và chúng ta nhắc lại cái bài của chúng ta, đó là F7. F7 chính là bảng gì? Bảng layer, bảng quản lý các đối tượng. Và trong phần bảng này thì bảng này bảo nó nằm ở đâu thì tất nhiên là chúng ta chọn Windows, đây là F7 đấy. Thì ấn F7 trên bàn phím là bật, và F7 trên bàn phím là tắt nha. Các bạn nhớ cho tôi một cái điều như vậy, nhìn thấy chưa? Chúng ta tắt và bật nha, được không ạ? Ok, và theo thông lệ bình thường như tôi đã chia sẻ cho các bạn biết rằng là làm sao ạ? Chúng ta cứ khi có một vùng tròn, được chưa? Thì cái vùng chọn nghĩa là sao? Có nghĩa là khi mà bạn vẽ vùng chọn xong thì nó chỉ có đổ màu hay làm bất cứ cái gì ra trong vùng chọn thôi, ngoài vùng chọn nó không có tác dụng. Các bạn hiểu cái điều này chưa? Ok, và lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng như sau. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là khi có vùng chọn nhé. Các bạn nhìn này, khi có vùng chọn chúng ta sẽ có một layer mới. Nguyên tắc là cứ có vùng chọn sẽ có một layer mới. Có một layer mới sẽ có một đối tượng mới nằm trên cái layer đó. Thì tôi làm từng bước cho các bạn xem nhé. Tôi có vùng chọn chưa? Rồi, nhìn thấy vùng chọn chưa? Nhưng tôi chưa có layer mới. Các bạn sẽ nhìn sang bên tay phải layer của tôi là chưa có layer mới. Vậy lúc này tôi lập ra một layer mới. Và sau khi tôi có layer mới xong như này thì tôi sẽ đổ một cái màu cho các bạn, được không ạ? Tôi sẽ đổ màu bằng cách là tôi sẽ chọn một cái màu nào cho bắt mắt để cho các bạn nó nhìn dễ hơn trong cái video của chúng ta. Và các bạn nhớ là những cái bạn nào mà khi mà muốn xem lại thì các bạn có thể vào kênh của tôi xem lại cái đoạn đầu ấy. Tất nhiên là cái phần sau này, về sau này thì những cái bài sau nó sẽ không xuất hiện trên đó nữa. Cũng chia sẻ cho mọi người biết vậy. Chúng ta chỉ xem trong nhóm kín của chúng ta thôi. Ok, và chúng ta sẽ chọn vào Alt Delete. Và sau khi Alt Delete là Alt, ấn chặt Alt và ấn nút Delete là đổ màu phía trên. Và đổ màu phía trên là chính là cái mảng màu này. Và đổ màu xong thì các bạn sẽ hoàn thành cái công cụ rồi. Và nó chỉ đổ màu trong vùng chọn thôi nhá. Các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đổ màu xong thì bây giờ chúng ta làm nào? Thì chúng ta nhớ lại một cái tổ hợp phím từ hôm trước. Tổ hợp phím từ hôm trước là Ctrl D. Ctrl D nhá. CTRN cộng với D đấy ạ. Ctrl D. Thì bạn sẽ nhìn thấy là rất lệnh vùng chọn của các bạn. Đó. Và sau khi tôi đã làm xong thì bây giờ tôi lại có một cái thuộc tính thứ hai, tôi lại có vùng chọn số 2, tôi lại vẽ ra. Và trong trường hợp này tôi vẽ tự do. Các bạn nhìn vẽ tự do chưa? Nó thành hình chữ nhật mà. Và sau khi vẽ tự do xong như này thì các bạn sẽ làm sao ạ? Chúng ta sẽ lại lập ra một layer mới. Đấy nhá, có vùng chọn mới sẽ có một layer mới. Đây có layer mới rồi, vùng chọn mới rồi. Và lúc này chúng ta sẽ đổ một cái màu khác biệt cho các bạn. Ví dụ tôi chọn màu xanh. Được chưa? Và sau khi đổ màu, khi chọn màu xong rồi, tôi chọn đúng cái màu rồi. Thì bây giờ làm bằng cách nào? Tôi lập ra một layer mới rồi. Tôi có vùng chọn mới rồi. Tôi đổ màu bằng lệnh là Alt Delete hay là Alt Delete nhá. Các bạn nhìn chưa? Và sau khi đổ màu xong thì tôi ấn vào Ctrl D. Ctrl D là dứt và thoát cái lệnh vùng chọn mà chúng ta mong muốn. Các bạn hiểu cái điều này chưa ạ? Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy.
Chúng ta sẽ dùng một cái công cụ như sau này, chúng ta sẽ dùng cái công cụ M. Nhớ nhá, M này chúng ta giữ Shift, chúng ta vẽ vào đây. Và khi vẽ vào đây xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi đã vẽ là có vuông, có chữ nhật, có nhỏ to, và chúng ta sẽ lập ra một layer mới. Và sau khi mà đã có layer mới xong thì các bạn nhìn này, có vùng tròn sẽ có một layer mới. Có một layer mới sẽ là một cái giá trị là chúng ta đổ màu, đúng không ạ? Ok. Và lúc này chúng ta sẽ đổ màu bằng cách như sau. Ok, các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ đổ màu và Ctrl D rất mạnh. Đó thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã tạo ra cho các bạn 3 đối tượng khác nhau. Vậy thì trong quy trình khi tạo hình cho bố cục, các bạn được quyền vẽ và tạo hình các hình to, nhỏ bằng nhau, to, vừa và nhỏ. Nhằm mục đích gì? Để tạo ra một sự so sánh. Nhằm mục đích gì? Để tạo ra cái giá trị mà bạn mong muốn, là nói về hình chính, hình phụ và hình trung gian. Các bạn nhớ cho tôi điều đó, được không ạ? Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đến một cái phần thứ hai nữa là trong cái giá trị cái vùng chọn của chúng ta. Chúng ta có quá nhiều cách tạo hình. Tạo hình số 1 là người ta sẽ làm bằng một hình, có được không ạ? Ok, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là tôi sẽ xem nào. Ok, đã được xong. Rồi, bây giờ thì các bạn nhìn nhá. Bây giờ thì tôi không thích nữa thì tôi lại chọn vào đối tượng số 1. Tôi lại chọn vào đối tượng số 2. Tôi không thích cái này thì tôi chọn vào layer này. Và tôi ấn vào nút thùng rác. Đó, và tôi ấn Z là nó tự khắc. Còn nếu mà có cách khác mà xóa đơn giản hơn thì các bạn chỉ cần làm sao? Chuột phải chọn vào layer đầu tiên. Nhớ nhá, bài hôm trước tôi đã dạy về cách chọn đúng layer bằng cách là chuột phải chọn đúng layer đầu tiên. Và bạn không thích thì bạn ấn nút Delete. Tiếp tục tôi lại chuột phải chọn vào lại là layer đầu tiên, chuột phải chọn layer nhưng phải trở về phím V. Phím V là phím này thì mới chọn được nhá. Các bạn nhìn chưa? Và lại Delete. Ok, và trong quá trình khi mà các bạn tạo hình thì bạn có rất nhiều cách tạo hình. Tạo hình số 1 tôi chia sẻ cho các bạn là bằng một hình. Lúc này các bạn sẽ nhìn vào đây và tôi làm tuần tự cho các bạn nhé. Đầu tiên tôi có một khổ giấy. Phần thứ hai tôi sẽ tạo hình như sau. Lúc này tôi sẽ dùng một cái hình vùng tròn, hình vuông, hình chữ nhật và tôi giữ phím đó là Shift nhá. Các bạn nhớ nhá, giữ phím Shift. Giữ phím Shift là vẽ nó trở thành hình gì? Vuông. Sau khi vẽ xong thì các bạn nhớ cho tôi là vùng tròn của chúng ta đã trở thành hình vuông rồi. Thì lúc này chúng ta lại theo đúng nguyên tắc là cứ có vùng tròn sẽ có một layer mới. Đây tôi tạo layer mới đây. Và sau khi tạo layer mới xong thì các bạn sẽ đổ màu bằng lệnh gì? Đó là chúng ta sẽ chọn bằng lệnh Alt. Các bạn nhớ nhé, ấn Alt là ấn nút Alt Delete là tự khắc đổ màu. Còn trong trường hợp mà bạn không biết đổ màu được điều đó thì các bạn sẽ phải làm bằng cách nào? Tôi đã dạy bằng phím G từ hôm trước rồi. Phím G chính là phím số 2. Ấn chặt phím G nhá. Các bạn nhìn thấy mũi tên tam giác nhỏ chỗ này chưa? Bạn tích vào đây giữ chuột cho tôi. Lúc này chúng ta có phím G. Và sau khi đã có phím G xong thì các bạn chỉ việc chỉ thẳng vào đây thì tự khắc nó đổ màu mà bạn mong muốn. Đấy là dành cho những các bạn mà cũng có thể ấn bàn phím nó không nhận. Ấn trên gì máy mạc nó không nhận thì mình dùng phím G. Rất là đơn giản như vậy thôi, đúng không ạ? Và chúng ta rất là chắc chắn khi đi vào và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl D là dứt và thoát này. Được chưa? Rồi tiếp theo, sau khi làm xong chúng ta có một cái tổ phím từ hôm trước, đó là cách để thay đổi cái kích thước của đối tượng mà chúng ta vừa tạo ra. Thì ở đây chúng ta có hai layer, layer số 1 và layer background. Background màu trắng. Layer số 1 là layer sau này tôi sẽ xác định nó chính là cái khung ảnh hay là khung của đối tượng của thiết kế của tôi. Rồi tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy lúc này thì chúng ta sẽ có một cái lệnh rất hay, đó là chúng ta ấn vào Ctrl T. Ctrl T chính là thay đổi kích thước, bởi vì nó tạo ra các đầu điểm neo cho các bạn. Ví dụ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nó có 6, 8 cái đầu điểm này để thay đổi. Và tất nhiên các bạn sẽ nhìn thấy một cái tiêu chí là khi ra góc của đối tượng của chúng ta và chúng ta xoay thì nó sẽ xoay được như này cho các bạn. Giống như trước tôi vừa xoay cho các bạn rồi. Và lúc này tôi giữ Shift và tôi sẽ xoay như này. Đó, giữ Shift. Các bạn thấy không? Giữ Shift thì nó sẽ xoay theo mặc định của máy nhé. Nó giật như này này. Đó, các bạn nhìn thấy không ạ?
Rồi, và xoay theo mặc định của máy thì các bạn biết rồi là như này đúng không? Và nó cứ xoay. Và xoay đến lúc mà các bạn thấy là ok rồi thì bạn dừng lại, được không ạ? Bạn ấn Enter cho tôi. Thế là tôi đã có được cái tiêu chí mà tôi mong muốn rồi. Ok, cũng là tương tự như vậy, với cái cách xoay như thế tôi lại làm lại một lần nữa cho các bạn nhớ hơn này. Nào, các bạn nhìn nhá. Tôi sẽ dùng một vùng tròn, tôi vẽ một cái biểu tượng như này. Vẽ một cái vùng tròn hình vuông. Giữ Shift thì mới là hình vuông. Sau khi làm xong, bạn lập ra một layer mới và bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính. Thuộc tính lúc này thì các bạn sẽ làm sao hả? Bạn đổ màu cho tôi bằng lệnh là Identity. Identity xong thì đổ màu được rồi thì chúng ta sẽ dùng cái tổ phím đó là Ctrl D. Ctrl D là dứt lệnh nha, các bạn nhớ nha. Chúng ta sẽ dứt lệnh bằng Ctrl D, dứt và thoát lệnh là Ctrl D, được chưa? Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ bạn muốn xoay tạo ra một những bố cục khác biệt thì bạn có thể ấn vào Ctrl T cho tôi. Và chúng ta giữ Shift và chúng ta xoay như này. Đấy, xoay nhá, giữ Shift. Ra góc thì sẽ xoay theo mặc định của máy. Và xoay theo mặc định của máy bạn có thể đẩy sang trái. Nhìn nhá. Và sang đẩy sang trái thì các bạn nhớ cái buổi trước tôi đã dạy cho các bạn phím cách trên bàn phím chính là cái gì? Giá trị nhá. Các bạn nhìn đi. Giá trị để chúng ta dịch chuyển cái đối tượng của chúng ta sang trái, sang phải, lên trên xuống dưới một cách hợp lý để quản lý cho nó dễ hơn. Ví dụ cái khung hình này bé quá, các bạn có thể đẩy nuôi vào trong. Và đẩy nuôi vào trong thì bỗng nhiên cái biểu tượng này nó sẽ thiếu hai góc này, thì các bạn nhớ cho tôi là để muốn kéo to ra thì các bạn chỉ cần cầm một góc và kéo này thì cái diện tích nó rộng hơn. Được chưa? Cũng tương tự như vậy, nhưng mà vấn đề là tôi muốn tạo ra các thể loại bố cục khác nhau thì bạn có thể giữ Shift, bạn thể thay đổi từng cạnh một cạnh như này. Hoặc các bạn có thể giữ Shift thay đổi như thế này và thay đổi như thế này. Được chưa? Các bạn nhìn thấy cái điều tôi muốn nói chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy, với Ctrl Z lại nha, các bạn sẽ thu nhỏ này. Tất nhiên khi thu nhỏ như này thì không giữ Shift nữa, bởi vì cái nguyên tắc tôi đã nói cho các bạn từ phiên bản CC 2020 đến 21 đến 22 đến 23 thì khi thu nhỏ đồng dạng người ta không giữ vào cái gì? Không giữ vào cái gì ạ? Không giữ vào cái gì hết, người ta chỉ tự kéo thôi. Còn bạn muốn thay đổi theo từng cạnh thì bạn phải giữ Shift cho tôi nhá, giữ Shift này. Đó, giữ Shift đẩy dưới lên này, giữ Shift đẩy dưới lên này và giữ Shift đẩy dưới lên này, được chưa? Đấy, thì đấy là giá trị mà đầu tiên mà chúng ta đang làm. Đó, vậy thì với cái vùng chọn đầu tiên mà tôi chia sẻ cho các bạn như vậy để các bạn hiểu rằng là chúng ta sẽ làm một cách nào, được không ạ? Ok, hôm nay nó sẽ là một bài hơi vượt cấp hơn và nó khó hơn, nhưng chính cái sự khó này nó sẽ tạo ra cho các bạn một cái bài và một cái ứng dụng để các bạn có thể làm được cái thiết kế ngay lập tức. Ok, bây giờ tôi sẽ đi vào phần chính cho các bạn, đó là thiết kế là một sản phẩm về ứng dụng thực tế, được không ạ? Enter. Sau khi làm xong bạn ấn Enter để dứt và thoát lệnh, và lúc này chúng ta không thích cái này nữa thì chúng ta sẽ tắt toàn bộ cái biểu tượng này đi cho tôi bằng cách như sau. Đây ạ. Bây giờ chúng ta sẽ vào cái cách ứng dụng nha. Các bạn ghi này, cách ứng dụng này nha. Nào, hôm nay chúng ta sẽ ứng dụng vào làm thiết kế cho một sản phẩm về đồng hồ. Và tất nhiên đây là một loại đồng hồ khác. Qua cái bài này tôi khuyến cáo cho các bạn là bạn học xong bạn phải sáng tạo cho tôi nhiều loại bố cục khác nhau. Tôi khuyến cáo cho các bạn là các bạn sẽ tìm cho tôi những cái tiêu chí liên quan đến logo, liên quan đến hình ảnh sản phẩm, liên quan đến text và liên quan đến cái biểu tượng để làm sao chúng ta thiết kế nó hợp lý hơn, được không ạ? Và lúc này thì tôi sẽ làm cho các bạn phương án đầu tiên. Phương án đầu tiên nghĩa là sao ạ? Phương án đầu tiên có nghĩa là các bạn sẽ phải tạo ra khổ giấy để chúng ta hoàn thiện được một cái công việc của một cái thiết kế của chúng ta, đó là kích thước thiết kế, được không ạ? Được chưa? Được chưa? Rồi. Bây giờ sau khi làm xong thì tôi đã đặt lại cho các bạn là 1200 nhân với 600 nhân với 150 và chúng ta ấn vào clip nha. Và lúc này thì các bạn sẽ có được cái tiêu chí thì các bạn có thể bắt gặp một cái nền tảng thiết kế đầu tiên của chúng ta, đó là có thể nhá, các bạn nhớ nhá. Có thể cái thiết kế của chúng ta nó sẽ là màu gì? Đúng không? Thì chúng ta sẽ đi theo màu thương hiệu của chúng ta, cũng có thể là chúng ta sẽ chọn màu xanh. Có thể là chúng ta chọn màu xanh dương. Đấy nhá, tùy thuộc theo tính chất thiết kế của các bạn. Và lúc này thì các bạn đổ màu cho tôi bằng cách là dùng lệnh là Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái màu tôi đã đổ được màu rồi. Nhìn chưa? Ấn chặt phím Alt và ấn nút Delete là đổ màu phía trên. Ok, mọi người hiểu cái này chưa? Còn cái phong cách thứ hai của các bạn là gì? Nguyên tắc cho một cái nền cho thiết kế thì gồm có 3 phần rất là quan trọng.
Một là màu phẳng. Màu phẳng chính là cái này. Em hãy chọn một cái màu phẳng phù hợp với cái nhận diện thương hiệu của các bạn đổ vào đó. Cái loại thứ hai của các bạn là các bạn sẽ dùng một cái tiêu chí, đó là giải chuyển sắc. Giải chuyển sắc là một cái tông màu nào đó chuyển từ màu đậm sang màu nhạt. Cái thứ ba của các bạn là dùng một cái ảnh chất liệu nó phù hợp nhá. Ảnh chất liệu là chính là cái background đấy. Chất liệu là các bạn sẽ phải đi tìm làm sao nó phù hợp với cái thiết kế của các bạn, được chưa? Và lúc này tôi ấn vào Control thôi. Khi ấn vào Control thì tôi sẽ chọn ra một cái cửa sổ và tôi sẽ chọn một cái tư liệu. Trong cái này thì tôi sẽ chọn vào một cái đồng hồ, và cái này thì tôi đã có một cái tôi sẽ chọn một cái background nhá. Lúc này thì tôi sẽ chọn một cái background và tôi chọn một cái người mẫu. Ví dụ trong trường hợp này thì tôi sẽ chọn một cái người mẫu ở bên tay trái. Các bạn sẽ nhìn thấy đây là Beckham. Các bạn sẽ nhìn thấy đây là một nhân vật, là tại vì khi làm cho quảng cáo thì các bạn sẽ lưu ý cho tôi là người ta cần một người mẫu. Một là xinh đẹp, hai là đẹp trai, ba là người nổi tiếng, để thứ nhất là khi làm về thiết kế thì khi đăng lên người ta sẽ tạo ra sự thu hút của những người hâm mộ. Thứ hai, tạo ra một cái giá trị để cho người ta điểm nhấn, người ta mang vào. Thì cái nguyên tắc đầu tiên phải có người mẫu đã. Người mẫu là phải đẹp. Nên chính vậy mà sau này khi làm thiết kế tốt mà đến cho một thương hiệu thì bạn sẽ có thể là làm nghề chụp ảnh được. Nếu bạn là người mà ăn nói rất giỏi thì bạn có thể làm điều này. Bước số 2 là tôi sẽ ấn vào Ctrl O. Tiếp theo một lần nữa là tôi chọn vào file. Đây là tôi bày các tư liệu ra nhé. Thì các bạn nhìn này. Sau khi tôi ấn vào Ctrl O thì mở file. Đây là file ảnh của Beckham. File này là file thiết kế của tôi. Được chưa? Rồi tiếp theo tôi có hai file nhé. File thứ 1 là file thiết kế. File thứ 2 là file ảnh. Được chưa? Rồi, chốt rồi. Bây giờ tiếp theo lần nữa tôi lại chọn vào file và tôi mở thêm một cái nữa là Ctrl O. Và lúc này tôi sẽ chọn đến cái ảnh tư liệu. Và lúc này thì tôi sẽ kéo xuống, thì ở đây nó sẽ có một cái tiêu chí cho các bạn là tư liệu về đồ họa. Tôi có kính mắt, và trong cái phần kính mắt thì tôi đã có một cái background cho các bạn. Đây là một cái background tiếp theo cho thiết kế của tôi. Như tôi đã nói cho các bạn biết rồi, là thiết kế người ta có 3 phong cách. Một là dùng màu nha. Loại thứ hai là dùng giải chuyển sắc, là màu đậm chuyển sang màu nhạt. Và 3 là dùng bằng ảnh nhé, các bạn nhớ nhá. Và cái ảnh này nó phù hợp với cái thiết kế của các bạn, phù hợp với cái thứ mà mình mong muốn. Ví dụ tôi sẽ chọn, không phải là tự nhiên tôi làm đồng hồ cho nam giới mà tôi lại chọn một cái nền mà nó chuyển động mềm mại được. Tôi phải chọn những đường khúc chiết thẳng hàng để tạo ra cái cảm giác khỏe khoắn hơn cho thiết kế. Vậy thì các bạn nhớ một điều rằng cho tôi là khi làm thiết kế thì bạn phải tìm cho tôi đầy đủ như sau. Một, màu thương hiệu. Hai là bạn sẽ tìm ảnh chất liệu background phù hợp với cái thương hiệu mà bạn đang làm. Thứ ba là ảnh của người mẫu, ảnh của người mẫu nhá. Và tiếp theo nữa là bạn có thể là chọn cho tôi một cái thể loại nữa, đó là sản phẩm, ảnh của sản phẩm. Thì có nghĩa là tất cả những tư liệu này sau khi làm xong bạn có thể tìm tư liệu cho tôi. Ví dụ về dầu gội đầu, về đồng hồ, về ví da, về những cái thứ mà phụ kiện cho chính nam giới. Và như vậy thì chúng ta sẽ sưu tầm và để làm CV của chúng ta một cách dễ dàng. Đấy, tôi chọn 3 cái rồi. Được chưa? Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy một điều như sau, là tôi sẽ dạy cho bạn một tiêu chí, đó là làm thế nào để đưa cái ảnh này sang cái file thiết kế. Đây, file thiết kế tôi đang làm màu xanh đấy, mà tôi muốn đưa cái này sang. Tôi muốn đưa cái ảnh này sang thì bằng cách nào? Thì các bạn ghi bước 1 này. Để muốn đưa một tấm ảnh từ một file khác sang một file thiết kế của mình thì bước 1 bạn hãy chọn vào file ảnh đó. Đây, chọn file ảnh đây. Được chưa? Được chưa? Chọn file ảnh đấy chính xác. Bước 2 là bạn sẽ ấn vào Ctrl A. Ctrl A là chọn hết. Nhớ nhá, Ctrl A là chọn hết. Được chưa? Sau khi chọn hết xong rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy cái vùng chọn nó vây xung quanh như này. Thì người ta sẽ có một lệnh là gì? Copy nó. Chúng ta sẽ dùng lệnh là copy toàn bộ cái tấm ảnh này bằng cách là Ctrl A là chọn hết rồi. Thì bây giờ bước tiếp theo là Ctrl C. Ctrl C. Ctrl C nó nằm ở đâu đây? Để các bạn chỉ nhìn nhá, Ctrl C. Có thể dùng như này. Và sau khi Ctrl C xong thì bây giờ các bạn chỉ việc làm sao đưa sang file thiết kế của chúng ta, và chúng ta dùng một cái lệnh đó là Ctrl V. Ctrl V là paste nó vào. Đây, edit để các bạn có nhìn thấy Ctrl V chưa? Thì sau khi Ctrl V vào thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái tấm ảnh của chúng ta đưa vào. Nó có thể to, nó có thể nhỏ.
Vậy thì to hay nhỏ không quan trọng nữa rồi, bởi vì lúc này chúng ta quay trở lại cái bài hồi xưa, bài hôm trước chúng ta vừa học, đó là gì? Lệnh Ctrl T. Các bạn nhớ nhé. Đó là to nhỏ không quan trọng nữa, bây giờ chúng ta sẽ làm gì? Và tất cả đối tượng khi được paste vào hay là copy vào thì nó tự sinh ra một layer mới để chứa nó. Vậy lúc này chúng ta để ý trên màn hình của chúng ta là trong cái bản thiết kế của chúng ta nó có layer background, nhìn thấy background chưa? Và layer thứ hai là layer của hình ảnh và đưa vào. Nó có hai layer đàng hoàng, rất rõ ràng, và thậm chí là bạn ấn vào layer của background này, bạn có thể dịch chuyển sang trái sang phải lên trên xuống dưới rất là dễ dàng. Thậm chí là bạn đặt tên cho nó cho dễ dàng. Background được chưa? BG được chưa? Ok, bạn hiểu điều này chưa? Và ở đây tôi lại nói cho các bạn một cái nguyên tắc tiếp theo nữa là cái ảnh của chúng ta để đưa vào background thì nó phải có chiều cao bằng chiều cao của thiết kế. Nhớ nhá, chiều cao của ảnh phải bằng chiều cao của thiết kế. Vậy trong trường hợp này nó đang bị thấp hơn. Thấp hơn thì bằng làm thế nào để có thể là bằng chiều cao của thiết kế bây giờ? Thì chúng ta sẽ dùng một cái tổ phím đó là Ctrl T. Các bạn nhớ nhá, Ctrl T. Và sau khi Ctrl T xong thì bạn ra góc, bạn kéo lên cho tôi như này thì tự khắc chúng ta sẽ có được đối tượng của chúng ta bằng chiều cao. Được chưa? Rồi, Enter. Lúc này các bạn có thể cầm đối tượng đó và làm sao hả? Chúng ta sẽ dịch chuyển sang trái một tí để nhìn cho dễ hơn. Bên này là cái bảng layer của chúng ta rồi, gồm có background và có một cái layer hình ảnh. Đó, bây giờ chúng ta sẽ chọn vào đối tượng của chúng ta và chúng ta sẽ dịch chuyển sang phải. Ok, thế là bước số 1 tôi đã làm xong. Tất nhiên là trong trường hợp này thì sẽ có nhiều người đặt ra các câu hỏi, bảo thầy ơi nhưng mà em muốn rằng cái background của em nó thay đổi màu khác có được không? Đó, các bạn có thấy không? Em muốn thay đổi màu đỏ được không? Em tìm được một cái ảnh trên mạng rồi nhưng nó là đen trắng. Em tìm được một ảnh trên mạng rồi nó là một cái màu này khác, thì em muốn màu theo ý đồ của em thì có được không? Thì các bạn nhớ một điều rằng chúng ta đều làm được hết. Alo? Các bạn nghe đoạn này chưa nhỉ? Alo? Alo thầy ơi. Được rồi thầy ạ. Rồi, thì các bạn có đồng ý với tôi là khi mà chúng ta đi kiếm một cái ảnh trên mạng vào, đôi lúc nó không phải là màu của chúng ta không ạ? Các bạn có đồng ý tôi điều đấy không? Alo? Dạ. Vậy thì bây giờ muốn làm màu của nó thì bây giờ làm bằng cách nào thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn nhé. Bởi vì là cái màu bệt của chúng ta là màu gì rồi đúng không ạ? Màu bệt chính là màu dưới cùng này. Đây, màu background đầu tiên đấy. Bạn thích đỏ, xanh, đỏ, tím, vàng đều được hết. Nhưng bây giờ mình muốn nhuốm màu hay là muốn biến thành cái màu của chúng ta thì bằng cách nào? Thì lúc này các bạn sẽ nhìn này. Để muốn thay đổi màu cho một đối tượng thì chúng ta làm bằng cách nào? Các bạn ghi nhá. Và mở ngoặc. Cái này là nâng cao cho việc thiết kế background. Được chưa? Nào. Bước 1 để muốn thay màu cho background thì bước 1 là chúng ta tạo ra một layer mới. Bước 1 tạo ra layer mới. Bước 2 là chọn màu mình mong muốn. Chọn một cái màu mà mình mong muốn. Được chưa? Ví dụ tôi chọn màu này. Được chưa? Bước 1 là nhá, tạo ra một layer mới. Bước 2 là chọn một cái màu mình mong muốn. Bước 3 là đổ màu. Án đen là đổ màu phía trên. Các bạn nhìn lên phía trên chưa? Và bây giờ làm thế nào để mà nó hòa trộn từ lớp trên và lớp dưới? Lớp này là lớp màu hòa trộn. Màu thay đổi. BG có nghĩa là nó sẽ thay đổi cái màu background dưới cho các bạn. Để cho cái background của bạn thích màu gì nó là màu đấy. Thì các bạn sẽ nhìn vào đây thì trong cái bảng layer của chúng ta nó có một cái lệnh cực kỳ quan trọng. Đó là chúng ta chọn vào đúng layer của cái màu đó. Nhé, chọn đúng layer màu chưa? Đúng rồi. Bước 2 là bạn sẽ chọn vào normal và sổ xuống. Thì trong phần này nó phần là color. Bạn nhìn thấy color chưa? Color chính là thay đổi màu của đối tượng dưới, khiến cho ảnh của đối tượng dưới đó nó chính là cái màu mình mong muốn và nó giữ được nguyên bản toàn bộ cái sắc độ và cái khối và độ sâu của thiết kế của chúng ta. Mọi người nhìn thấy cái này chưa hả? Alo? Dạ có.
Ví dụ bây giờ mình lại làm cho một cái đối tượng nó là màu đỏ thì mình lại chọn vào màu đỏ, ví dụ như này, được chưa? Và các bạn sẽ nhìn thấy là tôi cũng chọn màu đỏ nha, và tôi đẩy lên đây như này, và tôi đổ màu bằng lệnh lá. Tôi bây giờ thay màu xanh là màu đỏ bằng lệnh là An, ấn Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy nó là màu đỏ. Nên các bạn có thấy rằng là khi làm về thiết kế thì chúng ta phải, cái phần này chắc chắn là chúng ta phải nắm rất là rõ. Bởi vì kiếm được ảnh trên mạng đâu có theo ý đồ của các bạn, đúng không? Nên buộc là chúng ta phải dùng kỹ thuật của chúng ta để xử lý một cách đúng nghĩa. Đó nha, Ctrl Z lại, nhắc lại được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong background và tôi thấy là khá ổn rồi thì tôi tạm thời để đấy để tí tôi xử lý sau. Lúc này nó sẽ chia ra 3 loại. Loại thứ nhất là background dưới cùng. Loại thứ hai là tấm ảnh mà chúng ta vừa đưa vào là đen trắng, và loại thứ ba là lớp phủ màu để thay đổi cái màu của background phía dưới thành cái màu mà mình mong muốn, được chưa? Rồi, tiếp theo phần thứ hai là chúng ta sẽ đưa người mẫu sang. Đưa người mẫu sang, đây là người mẫu đây ạ. Chúng ta cũng làm tương tự như vậy, muốn đưa hình ảnh này sang file thiết kế thì chúng ta làm bằng cách nào? Bước 1 là bạn ấn vào Ctrl A. Bước 1 là ấn vào Ctrl A. Bước 1 là đưa vào Ctrl A. Ctrl A. Ctrl A là tự khắc nó sẽ tạo ra cái nét đứt chạy xung quanh của cái hình của các bạn. Bước 2 là các bạn ấn vào Ctrl C cho tôi. Và sau khi Ctrl C xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã Ctrl C xong rồi. Thì bây giờ tôi sẽ sang file thiết kế. Và tất nhiên tôi sẽ paste nó vào. Paste nó vào, paste nó vào, paste nó vào. Thì trước khi paste bạn nhớ một điều rằng nếu tôi trong trường hợp này, có rất nhiều bạn hay nhầm trong trường hợp này nhé, tôi nói kỹ này. Nếu tôi paste vào trong giai đoạn này thì có phải cái ảnh của tôi nó chỉ trên cái background không ạ? Và nó lại nằm dưới cái màu thay đổi thì tất nhiên là tất cả những cái thằng nào dưới cái lớp màu thay đổi này thì nó đều là màu xanh hết. Nhìn chưa? Bây giờ tôi thử Ctrl V cho các bạn xem nhá. Nhìn này, Edit. Chúng ta chọn vào Ctrl V. Các bạn có nhìn thấy cái ảnh của chúng ta thay đổi thành màu xanh không ạ? Alo. Các bạn nhìn thấy chưa? Rồi. Nên là các bạn có biết rằng là khi mình làm về thiết kế giai đoạn 1, cái bài 1 của tôi là phải là liên quan đến quản lý đối tượng nó nằm ở đâu mới chính xác. Vậy thì các bạn có thấy là tất cả những thằng nào nằm dưới màu thay đổi background thì tất cả nó đều là màu xanh hết không ạ? Nhìn thấy chưa? Nó thay đổi thành màu xanh chưa? Nhìn chưa? Ok, vậy thì bây giờ bạn làm sai rồi thì bạn phải làm lại. Chứ đừng lúc này là tự nhiên là ôi tại sao em lại như này, tại sao nó lại như này như vậy kia, thì nhớ một điều là bài 1 quá là quan trọng. Bài 1 đơn giản không ạ? Thậm chí là có những người làm bài, thậm chí là có người bỏ qua cơ. Nhưng bài 1 là bài cực kỳ quan trọng đối với tôi. Tôi dạy các bạn móng mà chắc thì xin nói là sau này nhà xây bao nhiêu cơ tầng cũng chơi nha. Nào, vậy thì sau khi làm xong cái này thì tôi được quyền là ấn vào thùng rác để tôi xóa đi, tôi làm lại được không ạ? Nhìn chưa? Bạn muốn rằng cái ảnh của chúng ta đưa sang mà nó không có màu giống như màu của background, màu thay đổi, thì bạn nhớ một điều rằng bạn phải làm sao? Phải tích vào màu background để khi bạn paste một phát thì nó lên trên cái màu background thay đổi này. Thì tự khắc nó sẽ không có màu nữa. Ctrl V. Các bạn nhìn thấy chưa? Ok, mọi người nhìn điều này chưa nhỉ? Alo? Rồi ạ. Rồi ạ. Rồi, hiểu kỹ đoạn này chưa? Rồi đây. Tôi đi với tốc độ là như một con rùa. Đấy, các bạn hiểu chưa? Siêu chậm. Làm năm nay mà ông nào mà tự nhiên hôm nào lại hỏi tôi là thầy ơi không hiểu sao tại sao cái của em nó cứ màu xanh, màu đỏ, màu vàng thì liệu hồn luôn. Đúng không ạ? Chúng ta phải làm cực kỳ kỹ rồi. Đấy nhá. Rồi, em xin cái link hình của thầy nhá. Rồi, thì tất nhiên phải tí nữa phải gửi cho mọi người để mọi người thực hành chứ, đúng không? Được chưa? Rồi, Dạ. Tiếp theo này, các bạn ấn vào Ctrl trừ. Ctrl trừ là thu nhỏ cái màn hình và Ctrl cộng là phóng to màn hình. Các bạn có thấy là đúng bài 1 tôi vừa nhắc lại không? Ctrl trừ là thu nhỏ, Ctrl cộng là phóng to. Ctrl trừ thu nhỏ để nhìn tổng quan và Ctrl cộng để phóng to lên để nhìn được cái chi tiết thiết kế của mình nó chuẩn hay không. Giai đoạn 1 đừng có vội. Tôi không vội thôi thì các bạn vội làm gì đúng không ạ? Giai đoạn 1 đi chậm đi, làm kỹ đi, kỹ tính một tí thì sau này cái thiết kế bố cục của các bạn làm cái gì khách hàng cũng có thể là chấp nhận được. Nhìn nhá, Ctrl T tại vì do cái ảnh khi paste sang có những ảnh to, có ảnh bé. Thì đây trong trường hợp này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của chúng ta bị to. Nhìn thấy bị to chưa? Thì chúng ta làm bằng cái nào là ấn vào Ctrl T thôi. Và Ctrl T thì nó ra là các đầu điểm chốt cho các bạn này. Nhìn Ctrl trừ nhá. Ctrl trừ thu nhỏ, nhìn thấy 6 đầu điểm chốt chưa? 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 đầu điểm chốt. Và lúc này chúng ta dùng phím cách chúng ta kéo đây. Ra góc này, kéo này. Và nhớ một điều rằng đối với phiên bản CC 2020, 21, 22, 23, 24 thì không bao giờ phải giữ cái gì cả, và chỉ việc ra góc và kéo nó luôn luôn đồng dạng cho các bạn. Đấy là một điều tuyệt vời rồi.
Ok, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Rồi, chúng ta tiếp tục nhá. Thầy ơi, em có câu hỏi ạ. Nói đi. Thầy ơi, cho em hỏi nhá, là cái hình người kéo này ạ, ví dụ kéo to, kéo nhỏ như thế ạ, nó có vỡ hình không Tất thầy? nhiên là vỡ. Thì cho em hỏi ạ, ví dụ lúc mà thầy kéo copy paste thì thầy có làm có cái convert to smart object không thầy? Không nha. Sao thế ạ? Cái bài convert smart object thì tại vì nhá, nó thuộc vào cái kinh nghiệm của em. Sau này em làm CEO rồi, em đồng ý không? Em biết là người làm có kinh nghiệm và người không có kinh nghiệm chỗ nào không? Cái người có kinh nghiệm là người kéo phát chết ngay, nó đúng độ luôn. Em hiểu cái điều đấy chưa? Tôi có dạy một bài convert smart object trong cái bài lộ trình của chúng ta rồi, nhưng cái phần đó là phần sau để tôi hướng dẫn sau, được chưa? Vâng, ok thầy ạ. Mọi người hiểu chưa? Có nghĩa là mình làm tại sao vậy, thì tại sao người ta kéo phát ăn ngay mà mình kéo mãi mà nó không được? Bởi vì làm sao người ta làm 1000 lần so với khác 2 lần các bạn ạ. Tôi làm thì cái kiểu gì cũng phải trên 1000 rồi. Đấy nhá. Và các thầy bạn làm thấy không bị vỡ không gì hết thì em không hiểu sao. có bị vỡ, khổ quá. Nhưng mà khi các bạn kéo như này là các bạn chết nhá. Nhìn này, tôi kéo ở đây là nhỏ xíu như này. Đấy, tự nhiên thấy nhỏ quá, enter nhá. Enter là dứt lệnh. Em hiểu chưa? Có nghĩa là khi kéo ở đây mà chúng ta enter dứt lệnh, có nghĩa là chúng ta đã chấp nhận cái lệnh này thì cái ảnh nó đang bé. Vậy bây giờ từ bé bạn xé ra to thì tự khắc nó bị vỡ là chuyện đương nhiên. Đúng không? Tức là không được enter đúng không ạ? Đúng rồi, mình phải nhìn bằng mắt của mình chứ. Mỹ thuật mà lại không dùng mắt thì Vâng. chết, đúng không? Rồi, bạn Vâng, cảm kéo ơn. vào đây cho tôi nhá, nhìn thấy chưa? Rồi, lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong trường hợp này tại sao tôi không kéo thu nhỏ tận bằng chiều cao này mà tôi phải thu nhỏ đến đây ạ? Được chưa? Và bởi vì là tôi thấy rằng nó khá là cân đối với những cái hình của tôi rồi thì tôi sẽ phóng to, tôi đặt nha. Đó. Các bạn sẽ nhìn thấy cái điều mà tôi vừa kéo cho các bạn xem rồi đấy. Nhìn chưa? Rồi, trong phần này nhá, các bạn nhìn vào đây cho tôi, kéo đây, kéo đây, kéo đây, kéo đây. Tại sao khi thiết kế người ta phải đưa ảnh vào trước? Bởi vì khi đưa ảnh vào thì tôi mới nhìn được những cái đường gấp khúc từ cái vai, cái tay như nào để tôi làm cái bố cục nó phù hợp. Tôi dùng cái bố cục nó phù hợp với cái hình nó tốt hơn là tôi dùng một cái hình bố cục rồi tôi muốn đưa người vào thì đôi lúc cái người đó lại không hợp với hình. Các bạn hiểu cái điều này của tôi chưa nhỉ? Alo cả nhà. Alo. Dạ. Nha, và đây là một trong những bước nâng cấp mà khi mà các bạn học về thiết kế đồ họa, hãy cố gắng làm sao đưa cái ảnh vào, sau đó mình mới dùng cái bố cục tạo hình nó phù hợp với cái hình ảnh của mình vẽ thì đấy mới là bố cục tốt. Các bạn hiểu chưa? Và trong quá trình khi làm như này thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng nếu bạn nào sau này làm tốt cho khách hàng, các bạn được quyền làm một cái thứ rất quan trọng, đó là chụp ảnh cho thiết kế. Và tất nhiên chụp ảnh thiết kế thì bạn chụp biết là cái bố cục bạn như nào thì bạn chụp đứng hay chụp ngồi hay chụp ngang hay chụp dọc, đấy là việc của bạn. Bởi vì bạn đã tính được cái mức thiết kế banner của bạn là gì, poster của bạn là gì rồi, đúng không? Nên là khi các bạn làm thiết kế thì bạn làm nhanh hơn người khác bởi vì bạn đã có sự tính toán, được chưa? Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã đặt vào đây. Tôi sẽ kéo xuống một chút xíu nữa, và tôi để như này để làm sao cho cái diện tích cái biểu tượng của chúng ta nó khá là to, nó như này được không ạ? Đấy, cái biểu tượng tay của chúng ta nó đặt như này, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được tiêu chí toàn bộ đấy thì mình ấn enter, được chưa? Enter là dứt lệnh là bây giờ là bút xa là gà chết đấy. Và không thu nhỏ vào là bị mờ nhá, phóng to ra thì bị mờ nhá, chỉ đến đây rồi enter. Đó thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh tôi đã đặt xong. Và sau khi ảnh đặt xong thì bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ vẽ một cái bố cục. Và bước tiếp theo, có background, có ảnh thiết kế sản phẩm rồi thì bây giờ sẽ làm sao để làm vẽ thiết kế bằng cách như sau. Tôi tạo ra một layer mới, nguyên tắc. Sau đó tôi vẽ một vùng chọn mới. Đấy, giữ shift nhé, giữ shift là hình vuông này. Và sau khi vẽ xong thì các bạn lưu ý cho tôi là gì ạ? Tôi sẽ đổ một cái màu cho các bạn, lập ra một layer mới. Chọn rồi, bây giờ đổ màu, tôi sẽ chọn một cái màu nó liên quan đến cam. Và màu cam này nó sẽ liên quan đến cái việc mà tôi mong muốn. Ví dụ như là tôi cũng có thể là chọn với tông màu của áo, nó phù hợp mà. Đúng không ạ? Thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu cam nào đó, được chưa? Rồi, sau khi mà chọn một cái cam tươi như này thì chúng ta sẽ đổ màu bằng lệnh lá Andente. Và tất nhiên Andente thì nó sẽ che phủ cái tấm ảnh rồi bởi vì nó là đây trên cùng nhé. Andente, được chưa? Và sau khi Andente xong thì các bạn ấn vào Ctrl D là dứt lệnh vùng chọn rồi. Bắt đầu chúng ta làm một thao tác như sau. Lúc này với kinh nghiệm
Tôi khuyên các bạn hãy chọn cho tôi cái miếng cam đó là có opacity để tôi nhìn xuống phía dưới. Để tí tôi thực hiện một cái lệnh là phóng to thu nhỏ làm sao nó phù hợp với cái hình mà tôi mong muốn. Được không ạ? Nào các bạn nhìn vào đây. Lúc này cái opacity của tôi là cái gì? Trên bảng layer của chúng ta là chính là cái này này các bạn. Tôi gõ vào đây là rơi tầm khoảng 80%. Được chưa? Mọi người có nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ có. Đoạn này thì tôi cần tương tác nhá. Nên là khi tương tác thì các bạn cứ ấn ra xong rồi chúng ta sẽ tương tác, như vậy thì nó sẽ tốt hơn cho các bạn này. Nhìn này. Tôi sẽ ấn vào Ctrl T và bắt đầu thực hiện thao tác là tôi xoay bằng công cụ như sau là giữ Shift xoay theo mặc định của máy. Và khi xoay như này thì bỗng nhiên tôi sẽ đặt một cái vị trí như sau. Các bạn sẽ thấy là tôi chưa dứt lệnh đâu nhá. Các bạn nhớ nhá, tôi chưa dứt lệnh đâu ạ. Và lúc này tôi sẽ đặt một cái giải pháp như sau là tôi muốn cho cái phần nhìn chính của chúng ta là gì. Nên tôi sẽ đặt như sau. Các bạn sẽ giữ Shift, bạn thay vào góc này cho tôi. Mọi người sẽ nhìn thấy là cái góc độ này của tôi là sẽ có cái này. Đấy, mọi người có biết tại sao tôi cắt này? Bởi vì sau này cái khung hình màu cam này chính là phần ảnh sẽ thể hiện. Nên tôi sẽ làm nha. Tiếp theo bạn giữ Shift, bạn kéo ở đây cho tôi và bạn kéo nuôi cái này xuống dưới một tí nữa. Được chưa? Mọi người nhìn thấy cái này của tôi chưa? Tôi sẽ kéo vào đây. Đấy, thế là vừa nhìn được mặt này, vừa nhìn được cái đồng hồ, và cái đồng hồ này nhân vật chính và cái mặt là nhân vật chính. Không thể nào mà mình làm mất đi được, đúng không ạ? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Rồi. Và sau khi đã làm xong này thì bạn sẽ ra góc, bạn kéo thẳng cái trực tiếp này lên, giữ Shift cho tôi kéo như này. Đấy thì cũng là cái bài học vừa rồi tôi vừa chỉ cho các bạn, nhưng mà tôi được quyền kéo này được chưa? Mọi người hiểu cái kéo này chưa? Ok. Nhìn được mặt không? Và cái nguyên tắc nhé, cái khung hình của chúng ta thì phải nhìn được nhân vật chính của chúng ta là gì. Nguyên tắc cái khung hình chính của chúng ta là gì? Là phải nhìn được sản phẩm của chúng ta mong muốn nói là cái gì. Chứ tự nhiên lại chúng ta lại đè vào cái vị trí là tự có cái đồng hồ mà tôi đang bán đồng hồ cơ mà. Đúng không? Ok, enter nha. Rồi. Bước số 2 tôi chia sẻ cho các bạn một cái việc như sau, lại tiếp tục lại tạo ra một layer mới, lại vẽ tiếp. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi lập ra một layer mới, được chưa? Tôi lại vẽ một vùng chọn mới giống như đầu tiên tôi đang làm. Và sau khi vẽ xong thì tôi lại có layer mới rồi, có vùng chọn mới rồi, tôi lại đổ màu như bình thường bằng lệnh là Alt Delete. Các bạn có thấy Delete chưa? Và lúc này tôi ấn vào Ctrl D. Ctrl D là làm sao ạ? Là dứt lệnh. Và lúc này tôi lại đưa nó trạng thái về 50%. Đó, tôi đưa về 50% để làm gì? Lúc này chúng ta sẽ dùng một cái giải pháp như sau, tôi ấn vào Ctrl T và tôi lại xoay góc bằng giữ Shift. Thì các bạn có thấy là khi giữ Shift này thì tất cả những cái cạnh là song song với nhau. Còn nếu mà bạn đầu tiên mà không giữ Shift thì chỉ nói các bạn bây giờ tìm cái cạnh song song thôi là cực kỳ vất vả. Và sau khi làm xong cái điều này thì bắt đầu tôi lại tiếp tục đến một phần thứ hai nữa là gì? Tôi sẽ đặt cái vị trí của tôi vào đây. Được chưa? Các bạn thấy không? Chúng ta sẽ đặt vào vị trí của chúng ta, đặt vào thẳng trực tiếp vào đây. Và cái nguyên tắc khi đặt hình thì các bạn để ý cho tôi một tẹo, đó là gì? Phóng to lên một tí, đẩy vào đây. Nhìn chưa? Phóng to lên để làm gì? Cái nguyên tắc là bố cục tạo bằng những hình vuông mà chúng ta tạo ra thì cái khe hở của nó là không bao giờ được rộng, bởi vì rộng như thế thì hình sẽ rất thô và xấu. Nên những người bạn nào mà trong quy trình mà khi làm về thiết kế mà tôi đã nói những câu này thì phải xem lại xem bài của mình đã chuẩn chưa. Nếu chưa chuẩn làm lại, có sao đâu, đúng không ạ? Làm lại là chuẩn rồi, chúng ta sẽ đẩy vào đây. Tôi để một cái khe rất bé. Cả lớp mình nhìn thấy cái khe của tôi chưa? Alo. Rồi, thậm chí là còn dịch chuyển bằng tay bằng cái con chuột nhá, sang trái này, sang phải này. Đấy, các bạn có thấy nó kỹ nhảy không? Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì bạn này ấn Enter thêm một lần nữa cho tôi đã có hai hình. Hai hình nhau, cách nhau một cái khe. Và tiếp tục tôi lại tạo ra một cái hình mới cho các bạn. Lại lập ra một layer mới, đúng như bài hôm trước, vẽ một hình vuông to hơn hoặc bằng. Cái đoạn này là đoạn tôi tạo ra bố cục cho hình chính. Và đã là bố cục hình chính thì các bạn biết rồi đấy. Ok, tôi sẽ vẽ một cái hình to tầm này. Tôi không nhất thiết phải vẽ to hết đâu. Giữ Shift vẽ ra thì nó sẽ vuông nhảy nha. Rồi lại lập ra một layer mới. Và sau khi layer mới xong thì chúng ta dùng lệnh là Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi lại có một cái màu mới và tôi lại dùng Ctrl D. Các bạn có nhìn thấy hình này chưa? Và cái nguyên tắc của tôi đã nói cho các bạn là cứ có vùng chọn mới sẽ có layer mới. Có layer mới rồi lại đổ màu thì nó nằm trên một layer mới rồi. Thì chúng ta lại đặt vào đấy.
Và sau khi làm xong thì tôi ấn vào Ctrl T và xoay góc lại, giữ ship nhá, giữ ship nhá. Đấy, thì bây giờ nó mới song song nhỉ, còn nếu không giữ ship xin lỗi luôn, không bao giờ song song được luôn. Các bạn hiểu cái điều này của tôi chưa? Và lúc này sau khi làm xong thì chúng ta sẽ thu nhỏ bằng cách là tôi sẽ cầm đây tôi kéo vào đây, bởi vì nó luôn luôn là theo tỷ lệ mà. Và lúc này thì cái khe hở của chúng ta tôi muốn rằng là tôi chưa dứt lệnh đâu nhá, các bạn nhớ nhá, tôi chưa dứt lệnh đâu. Tôi để nguyên như này. Và lúc này tôi phóng to lên một tí. Và phóng to thì tôi sẽ đẩy vào đây. Đấy, các bạn nhìn thấy cái khe chưa? Nó vừa phải có khe bên trái, nó phải vừa có khe bên phải, nó phải có khe lên trên và khe xuống dưới. Như này thì nó mới chuẩn được. Các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Và tất nhiên là có một số bạn bảo thầy ơi tại sao của thầy nó lại không bị vỡ hình thềm, với các bạn này cứ phóng to vỡ hình hết nha. Cái này nó tùy thuộc vào cái cạc màn hình thôi nhá. Còn đây tôi làm giống hệt các bạn, không giấu giếm gì. Nhưng không ai xem một cái bản thiết kế mà để phóng to hết cỡ lên để xem thì cái quái gì nó chậm vỡ hình, cái gì nó, bởi vì nó là điểm ảnh mà các bạn. Và tôi thấy rằng đến đây rồi, nhìn chưa? Và lúc này các bạn có thể thu nhỏ cái hình lại. Đây nhé, tôi sẽ có một cái hình to này, hình nhỏ này, hình vừa này nhá, dài này, to này, vừa này. Đấy, thì các bạn có thấy không? Áp dụng cái tỷ lệ rất là quan trọng và tôi ấn Enter. Rồi, sau khi ấn Enter xong thì tôi ấn vào 50%. Các bạn nhìn thấy tôi có 3 khung, khung 1, khung 2, khung 3, có 3 cái rồi nhá. Nhìn thấy chưa? Và tiếp tục tôi sẽ cho các bạn xem một cái giải pháp như sau là tôi sẽ chọn vào đây. Với cái tiêu chí này tôi lại về chọn một cái hình này nhé. Cái hình này này, nhìn chưa? Thì chúng ta hôm trước tôi học một lệnh copy. Mà lệnh copy thì người ta dùng bằng lệnh gì? Đó là gì? Tôi chọn đúng nhá. Các bạn nhớ nhá. Admin ạ. Đây ạ. Rồi, thì bạn nhìn này, tôi có được cái hình này rồi. Nhắc lại một tí này, những cái hình này là sao? Bây giờ làm thế nào nhân bản? Thì nhân bản bằng cách nào? Chúng ta ấn vào Ctrl J. Các bạn nhớ nhá, Ctrl J. Ctrl J, Ctrl J là chính là nhân bản cái tấm ảnh, nhân bản cái đối tượng của chúng ta này. Thì layer số 5 chính là chúng ta cần nhân bản đấy. Tôi ấn vào Ctrl J cho các bạn xem. Ctrl J, có nhìn thấy layer 5 copy không ạ? Cả lớp mình có nhìn thấy layer 5 copy không ạ? Thấy à? Và layer 5 copy nó giống hệt như layer 5 nên là tôi kéo để cho bạn xem, nhìn thấy chưa? Giống hệt chưa? Đó, rồi. Vậy thì trong trường hợp này tôi sẽ cho các bạn xem một cái tiêu chí là tôi sẽ cho cái hình này nhỏ hơn để tôi tạo ra một tính chất của to, vừa và bé, được không ạ? Được chưa? Thì tôi sẽ đặt vào đây. Và sau đó thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T. Sau đó thì tôi sẽ thu nhỏ lại, được không ạ? Đấy, các bạn có nhìn thấy tôi sẽ tạo một hình to nhỏ vừa chưa? Đấy nhá. Xong chưa? Rồi, sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ tất cả những đối tượng đó thì bắt đầu chúng ta mới dùng một cái biện pháp như sau. Được không ạ? Rồi đến đoạn này mọi người có vấn đề gì không nhỉ? Nào, mọi người có vấn đề gì không ạ? Alo. Không ạ. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ mở rộng cho các bạn về cái vùng chọn để làm ra những bố cục nó có sự khác biệt nhá. Nào, các bạn để ý về đây. Hôm trước thầy Khánh có dạy cho các bạn một cái tiêu chí và có nhắc đến cho các bạn một cái lệnh rất là quan trọng là để muốn quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Vùng chọn cho đối tượng là gì? Là cái đường bao quanh, là cái vùng chọn của hình của chúng ta. Thì chúng ta làm bằng cách nào? Thì các bạn ghi cho tôi nhỉ. Để muốn quay trở lại vùng chọn cho đối tượng, chúng ta dùng một phương pháp là giữ chặt phím Ctrl trên bàn phím nhá. Và tích vào cái ảnh thu nhỏ. Ảnh thu nhỏ thì trong trường hợp tôi muốn quay trở lại vùng chọn của thằng này. Các bạn có nhìn thấy cái này chưa? Đây, tôi muốn quay trở lại vùng chọn thằng này. Bằng cách nào? Tôi chuột phải chọn vào chính nó. Giữ Ctrl và tích vào ảnh thu nhỏ. Đây là ảnh thu nhỏ đấy. Đây là mắt này. Đây là ảnh thu nhỏ này. Đây là tên này. Đây là layer này. Mọi người hiểu lại nhá. Giữ Ctrl tích vào đây. Ok, mọi người nhìn thấy cái này chưa? Alo, alo, alo. Mọi người có hiểu đoạn này không ạ? Thầy ơi, thầy nói lại đúng không ạ? Ok, để ý nhá. Rồi. Gắn lại thì Bài 1 thầy Khánh có nhắc một cái lệnh là để muốn quay trở lại vùng chọn cho đối tượng thì chúng ta dùng một cái phím, đó là Ctrl, ấn chặt phím Ctrl nhá. Tay trái ấn chặt phím Ctrl và chuột trái tích vào cái ô ảnh thu nhỏ trên layer đó thì nó sẽ quay trở lại vùng chọn đúng bằng cái hình của đối tượng. Ok, nhìn thấy đúng bằng hình của đối tượng chưa? Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ. Rồi, mọi người hiểu cái này chưa? Tại sao lại có cái lệnh này? Có nhiều người đặt ra câu hỏi mà
thầy ơi bây giờ quay trở lại vùng chọn nó thì em có thể đổ màu khác được không ạ? Các bạn có thấy là nếu mà tôi đổ màu khác được không ạ? Alo? Nào cả nhà mình Đổ màu khác được. Được thầy. đổ màu khác được không? Được thầy. Được, đúng không ạ? Vậy thì cái lệnh này là một trong những cái lệnh mà giúp cho chúng ta là có thể là thay đổi màu một đối tượng khi mà chúng ta đổ màu rồi, nhưng chúng ta muốn đổ màu lại thì chúng ta có thể dùng phương pháp này. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, bây giờ như này nhá. Các bạn có đồng ý với tôi là tôi đang ở trên layer 5 copy không? Alo? Vâng ạ. Rồi. Bây giờ các bạn bỏ bút ra và ghi lệnh này cho tôi, đó là gì? Vừa rồi chúng ta bài trước chúng ta học về lệnh là Ctrl T là thay đổi kích thước của đối tượng, đúng không? Biết Ctrl T không ạ? Có. Rồi, có rồi. Tiếp theo. Bây giờ chúng ta sẽ ghi một cái lệnh nữa là để muốn thay đổi kích thước của vùng chọn đấy nhá, chứ không phải là đối tượng nhá. Thì chúng ta dùng lệnh như sau. Hôm trước thì tôi dạy cho các bạn là Ctrl T là thay đổi kích thước đối tượng. Còn bây giờ là thay đổi kích thước vùng chọn của đối tượng. Vùng chọn đối tượng này chính là cái vùng chọn này. Nhìn chưa? Nó đang chấm này. Thì người ta sẽ dùng một cái tổ phím như sau. Bước 1. Nhớ nha. Bước 1. Bạn trở về công cụ M. Bước 1. Trở về công cụ M. Đây, công cụ M là vùng chọn đấy ạ. Được chưa? Bước 2. Chúng ta chuột phải vào vùng chọn đó và chọn vào biểu tượng là Transform Selection, chính là thay đổi kích thước của vùng chọn. Mọi người nhìn này chưa? Hay chúng ta có thể chọn vào Select. Trong phần Select này nó cũng có một lệnh đó là Transform Selection cho bạn nha. Đây, Transform Selection. Nhìn thấy chưa? Ok, mọi người nhìn này chưa nhỉ? Vâng ạ. Ok, và lúc này khi ấn vào đây thì ngay tức nó tạo ra các đầu điểm chốt cho các bạn, giống như là phóng to thu nhỏ đối tượng. Nhưng bây giờ nó chỉ là phóng to và thu nhỏ đối tượng của cái gì? Của vùng chọn thôi. Lúc này để muốn theo kiểu đồng dạng và đồng tâm thì tôi chỉ giữ phím An. Mọi người biết phím An chứ ạ? Không cần phải giữ Shift nữa bởi vì nó luôn đồng dạng rồi đúng không? Giữ phím An là kéo ra. Mọi người có thấy nó to ra một tí không ạ? Vâng ạ. Này, một phóng to mọi người nhìn thấy chưa? To ra chưa? Rồi, sau khi đã làm xong chúng ta thu nhỏ lại. Được chưa? Thu nhỏ lại chúng ta làm bằng cách gì nữa ạ? Nào, bây giờ thì chúng ta sẽ dùng một cái tổ phím đó là gì? Enter. Đã chấp nhận rồi, chúng ta ấn Enter. Và sau khi ấn Enter xong thì các bạn có thấy là tôi có một cái vùng chọn nó lớn hơn so với hình vuông không ạ? Các bạn có nhìn thấy lớn hơn cái vùng vuông đấy một tí không ạ? Và nó có giống như là bằng một cái khe hở giữa các miếng ô vuông vừa rồi tôi vừa vẽ không ạ? Tương đối thôi nhá, chứ không phải tuyệt đối. Tuyệt đối thì sau này chúng ta học sau, được chưa? Rồi, bây giờ các bạn có đồng ý với tôi là nếu bây giờ trong trường hợp đây là layer 5 copy mà tôi ấn nút Delete thì có phải cái hình bên trong của cái vùng chọn biến mất không? Nhìn nhá, đây là layer 5 đây, layer 5 đây. Tôi xóa được không ạ? Ấn nút Delete nhá, các bạn nhìn này, ấn Delete này. Các bạn có thêm biến mất không? Alo? Alo? Có hiểu đoạn này không? Hiểu. Rồi, Ctrl Z lại nhá, Ctrl Z là làm lại này, bắt đầu nha. Vậy thì tôi hỏi bạn nhé, bây giờ tôi không muốn xóa trên layer 5 mà tôi lại muốn xóa trên cái miếng to ở dưới này có được không các bạn? Đây này. Miếng này tôi muốn xóa miếng này được không ạ? Là cái miếng to đùng mà của cái mặt này được không ạ? Dạ được ạ. Ok, Không vậy được chứ ạ. Vậy thì cái mục đích vừa rồi là tôi chỉ mượn cái vùng chọn của thằng layer 5 copy thôi, là cái thằng này thôi, để tạo ra một cái vùng chọn to hơn. Bây giờ tôi sẽ xóa trên cái layer 2 được không ạ? Tôi chọn vào layer 2 tôi xóa thì nó sẽ xóa trên layer 2. Các bạn hiểu cái này chưa? Thầy chỉ giữ cái hình vuông này thôi, còn xóa cái layer kia đúng không ạ? Đúng rồi, bởi vì tôi muốn tạo ra một cái khe hở chạy xung quanh của cái hình vuông này. Thế thì được, đúng không? Thì đúng không? Thì em có thấy là cái bài toán của chúng ta là nó nâng cấp nên là phải quản lý layer không ạ? Đúng chưa? Cả nhà mình có nhìn thấy cái việc quản lý của tôi chưa nhỉ? Ctrl Z lại nhá. Nhìn này chưa? Alo? Rồi ạ. Rồi nhá, chuột phải này, chọn vào đúng layer 2 và bây giờ tôi ấn nút Delete thì các bạn có thấy nó bị thủng không? Nhìn thấy bị thủng chưa?
Rồi ạ. Rồi, đã xong. Vậy thì việc tạo hình của tôi đã gần như là tôi đã hoàn thiện rồi. Bây giờ chúng ta mới chơi một cái trò như sau, là tôi sau khi hoàn thiện rồi thì tôi phải ấn vào Ctrl D để dứt lệnh. Ctrl D là Ctrl dứt lệnh để tôi làm cái khác. Thì các bạn nhìn vào đây. Đây là bố cục tạo hình của tôi này như thế này này. Nhìn chưa? Và bắt đầu chơi một cái việc như sau là chuột phải chọn vào thằng số 1. Nhìn này chưa? Có nhìn thấy bị thủng chỗ này không? Nhìn này chưa? Vâng. Rồi, đây tôi kéo ra cho bạn xem là Ctrl Z lại. Bước 2 là cái thằng này đúng không? Đúng chưa? Này, phóng to cho cái xem này, nhìn chưa? Và tôi đẩy 100% luôn, 100% hết. Nằm đúng vị trí rồi thì cứ đẩy 100% thôi. Bây giờ thì chuẩn rồi, được chưa? 100%. Các bạn có nhìn thấy cái khe hở tôi chưa? Rồi, nhá. Hiểu cái này chưa? Nào, mọi người nhìn thấy cái tạo hình của tôi chưa? Rồi ạ. Rồi, sau khi đã tạo hình tất cả khe hở xong rồi, đúng vị trí của đối tượng rồi thì bây giờ tôi sẽ chọn vào đối tượng số 1 là thằng này. Giữ Shift chọn vào đối tượng số 2 là thằng này. Nhìn thấy chưa? Giữ Shift này chọn thêm à? Giữ Shift chuột phải chọn vào layer đầu tiên lại chọn thêm. Và giữ Shift chuột phải chọn thằng này thì có phải chọn thêm, tôi chọn tất cả này không? Đúng chưa em? Vâng ạ. Mọi người nhìn thấy tôi chọn hết chưa? Có nhớ cái bài hôm Dạ. trước là chúng ta chọn là 1 layer hay là 2 layer hay là 3 layer chưa? Được chưa? Và trong cái Photoshop nó có một lệnh rất là hay, đó là chúng ta dùng lệnh là Ctrl E. Ctrl E là ép tất cả các layer đó trở thành một. Ok? Ok. Mọi người ghi lại cho tôi cái việc này. Được chưa? Rồi nhá, các bạn nhìn này. Các bạn ấn vào Ctrl E ghi lại. Ctrl E là ép tất cả các đối tượng layer đã chọn trở thành một. Và cái này nó có một cái ưu điểm là nó làm cho cái file của bạn nhẹ hơn. Nhưng nó lại có một cái khuyết điểm là sau khi ép rồi thì bây giờ tôi muốn tách ra thì nó sẽ cực kỳ vất vả. Các bạn hiểu không ạ? Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ rồi thầy. Rồi bây giờ Thầy tôi ơi, nếu mà bắt đầu ấn Ctrl E nhá. thầy ơi kết vào rồi có tách ra đúng không thầy? Thì đấy, thì tất nhiên là tách được. Được. Nhưng mà sau này phải dùng pen đồ qua, xong lại ấn vào Ctrl Enter, xong lại ấn vào Ctrl X, xong rồi Ctrl Shift V, paste ra ngoài thì nó lại là một layer mới đúng không? Em có thấy vất vả Mình làm không? nó thành group được không thầy? Thì tất nhiên đã học đến group đâu, tôi đang dạy từng bài một chứ này. Cứ lấy tư duy của người học 4 bài 5 rồi xong rồi quay về bài 1 thì làm sao được, đúng không các bạn? Thầy từ từ ạ. Tôi đang dạy các bạn rất chậm để các bạn học qua cái bài này được gọi là tạo hình cho thiết kế, tạo hình cho bố cục cơ mà. Đúng không em? Để sau này chúng ta tạo hình nó đẹp hơn, nó tốt hơn. Nhá, nhìn này, tôi ấn vào Ctrl E cho các bạn. Và sau khi ấn vào Ctrl E nhé, các bạn nhìn này, tích vào đây, chọn hết nó, ấn vào Ctrl E. Thì các bạn có thấy là ngay lập tức nó gộp lại thành layer 5 copy không ạ? Và lúc này các bạn sẽ thấy là tôi ấn vào Ctrl trừ, tôi kéo ra cho bạn xem là nhìn thấy chưa? Nó thành một rồi, được chưa? Alo? Xong ngay phần này chưa? Dạ. Vậy tạo cái đấy Xong để rõ rồi. vậy tạo cái đấy để làm gì? Thì bây giờ tôi sẽ dạy cho các bạn chiêu thức như sau, đó là cách cho ảnh chui vào một cái hình ở phía dưới. Thì tôi coi cái miếng cam này chính là khung hình, người ta gọi là bố cục trong khung, hay là tạo hình bố cục bằng những hình vuông. Thì đây, hình vuông của tôi nó có thể là hình chữ nhật, nó có thể hình to nhỏ vừa, nó có thể dài ngắn, đây, thì được chưa? Vậy thì từ một cái hình này nó có các cạnh khác nhau rồi thì nó sẽ đẹp hơn rất nhiều. Thì lúc này các bạn nhớ nhá, nguyên tắc này, nguyên tắc để cho ảnh chui vào khung thì ảnh phải nằm trên khung. Thì trong trường hợp này, ảnh nằm trên khung chưa? Nào, các bạn nhìn thấy ảnh nằm trên khung chưa nhỉ? Chưa. Rồi, nó đang nằm ở đâu ạ? Thì có phải cái ảnh của chúng ta nhé. Thì rồi, cảm ơn các bạn. Các bạn đã tương tác rồi. Nhìn này. Việc đầu tiên để muốn cho ảnh nằm trên khung thì các bạn có đồng ý với tôi là layer 5 chính là layer trên cùng rồi không? Mọi người nhìn trên cùng chưa? Thì bây giờ tôi chỉ cần chuột phải chọn vào cái tấm ảnh của chúng ta, layer 1 chính là thằng gì? Beckham đúng không? Đây, chính xác chưa? Trong trường hợp này bạn dùng lệnh nào? Nào các bạn dùng lệnh nào? Rồi, cảm ơn em. Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải. Có phải lên trên tất cả không? Vâng. Tại sao không dùng lệnh là Ctrl ngoặc vuông bên tay phải mà lại phải Ctrl Shift?
Bởi vì lúc này chúng ta phải dùng kinh nghiệm của Xoay chúng trên cùng. ta, nó nhanh hơn, nó tốc độ hơn, đúng không? Vậy điều kiện đúng chưa? Ảnh nằm trên chưa? Nào, các bạn nhìn thấy ảnh nằm trên chưa? Dạ nằm trên rồi thầy. Rồi nằm trên thì bây giờ dùng lệnh là Ctrl Alt gì? Ctrl Alt G là cho cái tấm ảnh sẽ chui vào cái khung màu cam. Hay các bạn giữ phím Alt trên bàn phím nhé, chọn nơi trên này, giữ Alt trên bàn phím và chỉ xuống nơi dưới, nó có nhìn cái mũi tên chưa? Nhìn thấy mũi tên chưa? Có. Thì nó cũng chui vào. Đó. Vậy thì bạn có hai cách để xử lý cho cái việc này, đó là làm cho tấm ảnh chui vào hình bằng cách là ấn vào Ctrl Alt G. Các bạn nhìn thấy chui vào chưa? Rồi. Đấy, các bạn thấy tạo hình chưa? Nó đã đẹp sẵn rồi. Và việc còn lại bây giờ là việc của các bạn, có đẹp hay không? Đúng không? Bạn thấy không? Bạn thấy tự nhiên là nó có thò ra thụt vào, nó rất là duyên dáng. Thì bây giờ chúng ta sẽ đến một phần là gọi là nhấn nhá hình ảnh của chúng ta bằng cách nào. Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi sẽ nhấn dạy cho các bạn nhấn nhá nhá. Nào. Bây giờ tôi sẽ chọn cho các bạn một tiêu chí như sau, đó là tôi vẽ một cái hình vuông màu cam. Trong trường hợp này tôi vẽ rất dài như này được không ạ? Đấy, các bạn có nhìn thấy một cái miếng màu cam tôi nhá, vẽ này. Vẽ một cái đường hình chữ nhật màu cam, nét rất bé, có thể bằng 2-3 pixel gì đấy. Mọi người có nhìn ngay không ạ? Vâng ạ. Và lúc này các bạn sẽ xảy ra một cái vấn đề như sau, là tôi sẽ phải làm cho nó dưới cái khung. Dưới cái khung là dưới cái này này, dưới cái layer 5 này. Và tất nhiên dưới cái khung này thì cũng phải là dưới gì? Layer 1 đúng không? Thì tôi có vùng chọn rồi. Bây giờ tôi tạo ra layer mới bằng cách nào? Thì tôi phải ấn vào layer số 4 để tôi tạo ra layer mới này được không ạ? Tạo layer mới. Nhìn chỗ này chưa? Các bạn nhìn thấy chỗ này chưa nhỉ? Hay là làm theo thông thường xong mình lại cho xuống dưới tất cả được không ạ? Có mất thời gian không em? Alo cả nhà. Alo. Nghe thầy ơi. Nghe. Rồi bây giờ các bạn nhìn nha, tôi sẽ lập ra một layer mới này. Có vùng chọn mới, có layer mới rồi. Thì bây giờ layer 5 chính là miếng gì? Miếng màu sọc vàng này. Tôi đổ màu cam bằng Al-Dente. Các bạn sẽ nhìn thấy nhá. Nhìn này, Al-Dente. Và sau khi đổ Al-Dente thì nó xuống dưới rồi thì các bạn sẽ nhìn đây. Đây là đổ dưới thì các bạn không nhìn được bởi vì nó đang dưới cái khung. Ctrl D là rất lệnh và tôi dùng V tôi kéo ra cho các bạn. Nhìn thấy chưa? Nhìn thấy cái miếng màu cam như nó ở dưới này, nhìn chưa? Rồi. Rồi, đó. Và thậm chí là như này, cũng là tương tự như vậy, tôi lại dùng cái miếng ở trên cho các bạn dễ nhìn này. Tôi vẽ như này. Tôi lập ra một layer mới trên cùng, được chưa? Làm theo đúng hai phương pháp này. Đổ màu layer mới rồi. Có màu cam rồi, đổ màu bằng lệnh Al-Dente. Thấy trên cùng chưa? Thấy luôn. Rồi, đấy thì có nhiều bạn là đổ phía dưới mà ui tại sao lại đổ phía dưới em không nhìn thấy gì cả, choảng lên, đúng không? Vậy thì tôi làm luôn cái bước thứ hai cho nó hoành tráng. Rồi, bước này tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ Shift xoay thêm một cách nữa cho các bạn. Giữ Shift là xoay luôn luôn mặc định song song. Thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi ấn Enter thì tôi cầm đối tượng tôi kéo vào đây. Các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ đặt đúng vào vị trí của khe mép của đối tượng của cái hình của chúng ta. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Ok. Người ta gọi là thiết kế con nét mảng đấy ạ. Và các bạn sẽ cho cái này xuống dưới tất cả bằng lệnh là Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái. Và nhớ là cái layer này là đang layer số 5 nhá. Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái này. Có thấy là biến mất không? Các bạn có nhìn thấy biến mất chưa? Vâng. Bây giờ cho lên trên từng lớp một cho tôi thì có phải dùng lệnh gì? Nào cho lên trên từng lớp thì có phải dùng lệnh là Ctrl ngoặc vuông bên tay phải. Đúng rồi, Ctrl ngoặc lên một lớp. Thấy nó là màu xanh chưa? Tại sao nó là màu cam lại là màu xanh? Bởi vì nó vẫn đang dưới cái lớp gì? Màu thay đổi, đúng không ạ? Được chưa? Hiểu cái này chưa? Dạ. Rồi cho nên một lớp nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu cam của tôi. Đã có cam, một thằng. Được chưa? Rồi bây giờ trong thiết kế của chúng ta thì cần một cái giá trị nữa là tôi giữ phím Alt. Giữ phím Alt kéo đối tượng sang phải sang trái cũng là cách copy nên tôi giữ phím Alt này. Đây là đối tượng tôi đang chọn là nét này. Tôi giữ phím Alt tôi kéo này như này. Các bạn có nhìn thấy cái điều này tôi đang làm chưa? Alo? Dạ, xuống. Kéo An nhân đôi đi. Thì đúng rồi, nhưng mà các bạn phải nhớ một tiêu chí là tôi đang dạy cho các bạn là vừa thiết kế là phải có nét mảng biểu tượng. Nét mảng. Cái nét nào là nét, đây nét này. Nhưng lại thiếu sắc độ. Nên là cái sắc độ đầu tiên các bạn có thấy là màu cam. Bây giờ tôi kéo ra như này mà sắc độ như này thì nó bị rõ quá. Nên bạn sẽ điều chỉnh cái opacity của tôi bằng 50 được không ạ? Để muốn opacity một đối tượng bằng 50% chỉ cần ấn vào số trên bàn phím thôi.
là tự 50. Nhìn thấy 50 chưa? Rồi. Rồi, tiếp theo. Sau khi tiếp theo một cái giá trị này tôi lại giữ phím A, tôi lại copy thêm một độ nữa. Và nhớ là phải chia đều nhá. Nhìn thấy tôi chia đều chưa? Chia đôi lúc là phải dùng bằng chuột, hoặc là đôi lúc phải dùng bằng bàn phím là cái mũi tên lên trên xuống dưới, sang trái sang phải đấy. Và cái nét này khi tôi copy ra thì để bằng thằng thứ hai, thì bây giờ tôi phải giảm độ nó đi này để tôi tạo ra sắc độ từ đậm, trung, gian, sáng, được chưa? Thì tôi có thể ấn vào số bao nhiêu? 3 được không? 3. Được chưa? Thì các bạn có nhìn thấy cái độ sâu thiết kế của chúng ta. Các bạn có thấy không? Cái nét nó mang tính chất trang trí. Khi làm phải có tính chất trang trí thì nó mới đẹp được. Được chưa? Rồi, sau khi đã có được xong cái này thì bắt đầu tôi lại tiếp tục chọn cho các bạn một tiêu chí nữa là tôi chuột phải vào biểu tượng. Cái màu cam số 5 nhá, nhìn đây, chọn có phải chọn đúng không? Nếu rơi vào trường hợp nhá. Nếu rơi trường hợp mà chuột phải này mà lại không đúng, thì tóm lại tôi khuyên các bạn hãy cứ phóng to đây nha, chuột phải không bao giờ trượt được. Chuột phải nha, trượt mất, đúng không? Chúng chính xác chưa? Cả lớp mình nhìn này chưa? Alo. Tôi thấy thầy ơi. Rồi, bây giờ làm thế nào? Bây giờ giữ phím A này tôi lại copy sang bên này. Làm thế nào để nó song song với này, đỡ phải vẽ lại, thì người ta sẽ có một cái lệnh như sau là Ctrl T. Các bạn biết Ctrl T không ạ? Không bao tụi nhỏ. Trong cái phần Ctrl T của chúng ta nó có một cái lệnh rất hay là chúng ta có thể cầm đối tượng này kéo sang phải. Đấy, kéo sang trái nhỉ. Đấy, kéo sang phải nhỉ. Nó đều không được. Thì nó có một cái lệnh rất hay là để muốn lật đối tượng gì? Đối xứng theo trục nằm dọc và lật đối tượng theo chiều nằm ngang. Thì sau khi ấn vào Ctrl T xong thì bạn chỉ cần chuột phải. Chuột phải vào biểu tượng, người ta sẽ horizon là lật đối tượng theo gì? Đối xứng theo trục nằm dọc. Tích vào đây thì các bạn có thấy nó ngược lại không ạ? Mọi người nhìn thấy này chưa nhỉ? Dạ có ạ. Đấy, thấy chưa? Tôi làm từng bước, làm kỹ nhảy cơ mà. Làm kỹ này dễ chết lắm, nhìn thấy chưa? Kéo vào đây. Thấy chưa? Rồi phóng to một tí này, phóng to đặt cho chính xác. Đặt làm sao đừng bao giờ để lộ, nhìn đây vẫn khe hở bằng nhau rồi, khe ở bên trong. Rồi. Bây giờ sau khi làm xong cái này tôi lại cũng tương tự như vậy, enter lại dứt lệnh, tôi đã có một miếng màu cam, giữ phím A. Giữ phím A là copy, kéo ra đây một tí nữa. Cái này thì tôi làm luôn bằng giá trị 50%, opacity 50% đấy, nhìn nhá. Sau đó lại giữ phím A lại copy ra một độ nữa và độ bằng nhau. Cái này ấn 30%. Mọi người có nhìn thấy cái đường nét của tôi chưa? Alo? Rồi. Dạ có. Tiếp tục, bây giờ lại trang trí những cái chi tiết phụ, có nghĩa là thiết kế mà không có trang trí vứt. Tôi nói cho các bạn biết luôn nha. Nên tại sao người ta học mỹ thuật là vì thế đấy. Nên tôi đang mang tứ những cái thứ mà mỹ thuật để tôi dạy cho các bạn. Nào, tôi vẽ một cái hình chữ nhật. Được chưa? Nhìn chữ nhật chưa? Tôi cho lên trên cùng được không ạ? Cho lên trên cùng, tôi lập ra một đây mới trên cùng. Tôi đổ một cái miếng màu cam bằng Ctrl gì? An đen là đổ màu phía trên. Ở đây tôi có một màu cam rồi. Tôi ấn vào Ctrl T và tôi xoay góc này, giữ Shift. Đấy, bây giờ xoay góc có phải dễ không? Có nhiều bạn sáng tạo được cứ xoay lung tung. Đây, đặt nhảy. Rồi, các bạn sẽ nhìn thấy là cái miếng hình của tôi đã làm được nha. Được chưa? Và các bạn được quyền chọn cho tôi giá trị là 50%. Các bạn thấy nó trầm đến 1 độ. Nhìn thấy trầm chưa? Nhưng nó tạo sự vui. Giữ phím An. Tôi lại copy thêm một cái miếng con ở chỗ góc này nữa. Nhưng cái miếng An này thì tôi phải làm sao? Cho nhỏ lại bằng Ctrl T, thu nhỏ lại. Các bạn có nhìn thấy cái miếng này của tôi chưa? Và đặt thì cố gắng làm sao? Phóng to lên. Giai đoạn 1 là giai đoạn đi chậm mà. Đặt như này cho tử tế không? Nha, Ctrl trừ thu nhỏ lại, Enter. Và lúc này các bạn sẽ thấy hai cái này bằng nhau thì ấn vào số bao nhiêu phần trăm? 30%. Các bạn có thấy là nó có xa gần chưa? Alo? Và cũng tương tự như vậy, bạn sẽ giữ phím An, kéo xuống đây cho tôi một tí nữa. Và tất nhiên cái miếng hình này thì tôi sẽ làm sao? Tôi phóng to. Ctrl T và thu nhỏ nha, được không? Đó, rồi Enter. Và chúng ta sẽ dứt điểm vào chỗ này, đặt đây. Đấy, thì các bạn có nhìn thấy cái khung hình mà chúng ta đã tạo ra. Nhưng tạo ra như này thì cái hình này, các bạn có đồng ý với tôi này. Nhìn này, cái background này. Vừa rồi các bạn có thấy bây giờ ra một đống này. Nhìn thấy chưa? Các bạn có nhìn thấy cái background đen trắng của tôi là chính là cái hình này không ạ? Nhìn thấy hình này chưa? Nó đang thiếu chiều gì ạ?
Nó đang, các bạn có thấy là nó đang thiếu chiều ngang không? Nhìn này, có thấy nó đang thiếu chiều ngang như này không? Vậy chúng ta có thể ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ làm sao giữ Shift kéo thẳng xuống như này được không? Có được không các bạn? Ok, chính xác. Rồi, xong rồi nhá. Xong cái phần này chưa? Rồi tiếp theo. Ok, vậy thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục một cái giá trị nữa là chúng ta sẽ phải lên một cái phiên bản là chúng ta vẽ một cái hình tiếp theo là miếu màu cam như này. Và cái hình này thì tôi sẽ lập ra một layer mới dưới cho các bạn nhé. Trên cái lớp màu xanh thôi để nó không bị màu xanh nữa, lập ra một layer mới. Và tôi đổ màu bằng lệnh Alt-Delete. Có nhìn thấy màu cam thôi không ạ? Và cái miếng màu cam này thì tôi sẽ dùng công cụ phím V và tôi đẩy vào đây. Và tôi ấn vào Ctrl T và xoay góc giữ Shift. Lúc này bạn sẽ thu nhỏ lại để lấy được cái chi tiết này. Nhìn này, lấy lại chi tiết này, nhìn chưa? Và phóng to một tí để tôi nhấn nhá một vài cái đường nét nó sáng hơn. Ok, tôi kéo vào đây tôi sẽ đặt như này. Tôi kéo vào đây đặt như này. Được chưa? Đấy, các bạn có thể đặt như này cho tôi. Đặt làm sao để nó lấy được cái khe. Một cái khe nhỏ xíu. Đặt như này. Được chưa? Đặt sang trái này. Đó. Thế là các bạn có nhìn thấy. Ở đây tôi đã có một cái lệnh lấy được một cái nét màu cam bên tay phải. Sau đó bạn sẽ giữ phím Alt, bạn kéo xuống đây. Bạn lấy một cái nét nữa cho tôi ở này chỗ này. Và cái nét chỗ này thì các bạn được quyền làm sao? Chọn cho tôi một cái màu. Đây, Ctrl T đây. Và thu nhỏ lại tí nữa để đẩy ra đây. Đôi lúc này chúng ta phải dịch chuyển cả bằng tay nhé. Các bạn nhìn thấy tôi làm bằng tay nhá. Và sau khi làm xong tôi ấn Enter trên thêm một lần nữa cho bạn giữ phím Alt, tôi lại kéo sang bên đây. Tôi lấy một cái điểm chốt ở chỗ này. Đấy. Ok. Đấy. Mọi người có nhìn thấy cái hình của tôi đã xong chưa ạ? Rồi, thế là bố cục của chúng ta đã tạm ổn rồi. Các bạn nhìn chưa? Và nguyên tắc của bố cục của chúng ta là chính là bên tay trái đã xong và bên tay phải còn lại sẽ dành cho logo và nội dung. Bởi vì nguyên tắc của một bản thiết kế đồ họa nó gồm có mấy thành phần? 1 ảnh, 2 background, 3 là logo và 4 là nội dung. Đúng không? Và logo của chúng ta bây giờ làm thế nào? Logo của chúng ta ấn vào Ctrl N. Logo của chúng ta nó nằm ở đâu? Tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh. Sau vụ này tôi sẽ gửi lên cho các bạn để các bạn lấy từng phần một. Ok, chúng ta sẽ chọn vào Rolex. Thì đây là file PNG nhé các bạn nhớ nhá. Một logo PNG. Là không có nền này, nhìn thấy chưa? Thì tí nữa tôi cũng gửi luôn cho các bạn cái này. Lên trên mạng có nhiều bạn báo không tìm được. Em nhớ một điều rằng trên mạng của chúng ta nó có những loại logo là đúng như này. Còn loại logo thứ hai là nó lừa mình. Trông thì đúng nhỉ nhưng mà nó lại làm tấm ảnh. Các bạn nhớ nhá. Rồi, bước 1 để đưa một tấm ảnh sang chúng ta ấn vào Ctrl A, Ctrl C. Ctrl A, Ctrl C là copy, sau đó thì sang file thiết kế. Và lúc này thì các bạn ấn vào Ctrl V cho tôi. Thì các bạn có nhìn thấy cái logo to không ạ? Có. Rồi. Lúc này chúng ta sẽ dùng một cái biện pháp như sau là tôi ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại một tí nữa và đặt nó đúng ở vị trí mà tôi mong muốn. Và nhớ một điều rằng cái logo này phải nhớ nhá, là nó sẽ nằm giữa khoảng không còn lại. Đây là bố cục giữa khoảng không còn lại. Đây là bố cục đầu tiên, đừng có sáng tạo vội làm gì cả, đặt dễ nhìn dễ đọc cho tôi cái. Được chưa? Đặt vào đây. Được chưa? Rồi, Enter. Được chưa? Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy một điều rằng là ôi nhưng mà nó màu đen thì làm sao nhìn được logo? Đúng không ạ? Vậy bây giờ muốn thay màu một đối tượng thì người ta làm bằng cách nào? Thì bạn ghi vào đây. Để muốn thay màu một đối tượng, một cái màu của logo, một cái màu của đối tượng một cách tốt nhất thì người ta sẽ dùng phương pháp như sau. Bước 1, chọn vào đúng layer. Nhìn thấy chọn đúng layer chưa? Đây, layer đúng chưa? Đặt đúng khoảng không từ đây là bằng từ đây đến đây, được chưa? Rồi. Bước 2, ấn vào khóa nền. Nhìn khóa nền này chưa? Các bạn có nhìn thấy lóc chưa? Transparency đây, pixel đây ạ. Thấy. Có nhiều bạn báo tại sao phải ấn vào đây? Thì nếu không ấn nhá, đổ màu cho mà xem này, nhìn này, Alt-Delete nó đổ màu luôn cả cái layer luôn. Nên nó là màu cam. Nhưng khi mà chúng ta tích vào đây thì nó khóa nền lại rồi, nó chỉ đổ vào đối tượng thôi, nên là Alt-Delete các bạn sẽ nhìn thấy đổ màu được logo. Thế là logo của chúng ta đã được rồi, và tất nhiên logo này của chúng ta nó là màu cam, kéo từ cam sang bên này sang bên này. Được rồi, đã xong.
đặt lên đây một tí, cao tí, được chưa? Rồi, khoảng cách từ đến đây bằng khoảng cách từ đây. Tất nhiên đừng có tuyệt đối quá, có nhiều người bảo là để em đo em chưa thích chính xác lắm. Vậy tôi cũng chịu nhá. Làm thiết kế mà lại làm cứ tự nhiên là làm mà về cái kỹ thuật thì chết à. Đừng có kỹ thuật quá, người ta dù sao người ta còn phải màu mè, người ta còn phải nghệ sĩ tí chứ, đúng không? Bắt đầu chúng ta sẽ đưa một cái nội dung như sau, chúng ta sẽ chọn một cái text. Thì text này chúng ta phải nhớ là chúng ta sẽ search một cái banner của người khác về để lấy nội dung của nó. Để làm gì? Để nó làm hồ sơ mà. Vậy thì sau bài này tôi dạy cho các bạn thì bạn sẽ phải làm mới, được không? Ok, tôi sẽ ghi một cái từ chuyên trang. Được chưa? Và sau khi tôi đã có chữ chuyên trang xong thì các bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Cái chuyên trang này bạn có hai sự lựa chọn. Tự nhiên các bạn có nhìn thấy màu khó nhìn không? Nguyên tắc đặt màu như này chết rồi. Vậy thì làm nào để cho nó được bây giờ? Ok, tôi sẽ tích vào T này. Ấn vào T là chính là đánh chữ này. Ấn vào T, tích vào đây, tích thẳng vào đây là được đánh chữ rồi. Và thứ hai là đây là màu này, nhìn thấy chưa? Bảng màu thuộc tính có này. Tích vào thẳng trực tiếp đây. Nó ra được cái bảng màu để chỉ vào mặt của người ta. Bạn sẽ lấy được cái màu của thiết kế của chúng ta. Lấy màu đậm của chúng ta, được chưa? Lấy màu sáng hơn một tí nữa. Nhìn này, phải nhìn tương đối. Rồi, sau khi làm xong ấn ok, tôi đã có màu. Nhìn chưa? Được có màu rồi. Phần thứ hai, em muốn biến thành in hoa được không? Thì các bạn nhìn nhá, để muốn biến một chữ thường thành chữ in hoa thì chọn vào tên là số 1 rồi. Bước 2 là chọn vào bảng gì? Điều khiển về chữ. Đấy, bảng điều khiển chữ đấy. Thì các bạn sẽ nhìn thấy một chữ TT, tích vào đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy nhỉ? Nhìn đây trở thành in hoa chưa nhỉ? Cả nhà mình ơi. Dạ Rồi rồi. ạ. Rồi, phần thứ hai nữa là sau khi làm xong thì tôi muốn chọn một cái phông chữ mà rất quen thuộc các bạn mà tôi hay dùng, đó là Roboto hoặc là UTM. UTM. Đánh chữ U, đánh chữ T, đánh chữ M. Cách ra một cái ấn vào A vô thì tự khắc nó sẽ enter. Thế là chúng ta có một cái phông chữ làm sao tròn trịa nhá, UTM A vô. Được chưa? Đây. Đấy, không được này, UTM cách A vô. Nhìn chưa? Và lúc này chúng ta sẽ chọn xuống. Nhìn thấy các bạn nhìn thấy phông chữ tôi chưa? Và lúc này phông chữ này tôi sẽ đẩy lên phía trên một tí. Thậm chí các bạn có thể ấn vào Ctrl T để làm gì cho cái chữ chúng ta nó to ra một chút xíu. Và lúc này tôi sẽ đánh vào một cái làm sao để nó bằng cái khoảng không và tôi đặt lên trên một tí. Đây là chữ phụ chuyên trang. Tiếp theo, phông chữ tiếp theo của các bạn là gì? Tôi sẽ ấn vào chữ T tiếp theo một lần nữa, tôi đánh tích vào đây. Và cái phông chữ này thì tôi sẽ ghi một cái biểu tượng như sau, đó là đồng hồ cao cấp. Các bạn có thể ghi một cái đồng hồ cao cấp ở đây. Đồng hồ cao cấp. Và nhớ một điều trong phần thiết kế này, tôi lại nhắc lại một lần nữa là khi dùng chữ cho đồ họa thì mình nên dùng 2 phông trên một phiên bản thiết kế thôi, đừng có dùng 3-4 phông. Các bạn nhớ nhá. Và ở đây lại tiếp theo một cái giá trị là dùng 2 phông này, chốt lại này. Phần tiếp theo nữa này. Phông này nó luôn phải có gì? Phông cao, phông thấp, phông béo, phông gầy. Thì cái phông trên tôi đã dùng phông chữ gầy rồi thì phông dưới tôi sẽ dùng phông chữ làm sao? Béo. Nên tôi sổ cái này xuống và tôi chọn một cái phông chữ béo cho các bạn. Được chưa? Chúng ta chọn vào UTM, Avo, được chưa? Bạn muốn thay đổi phông thì tôi ấn vào Ctrl T để tôi sẽ căn vào giữa. Và nguyên tắc của thiết kế đồ họa thì chúng ta cứ căn giữa đã. Căn chỉnh giữa đã, đừng có sáng tạo vội. Nhiều bạn sáng tạo kinh khủng lắm. Sáng tạo đến nỗi mà nó xấu điên. Được chưa? Đấy, cứ đặt vào đây đã. Tiếp theo, đúng rồi, tất nhiên hồi xưa tôi cũng bị như này. Nhưng với kinh nghiệm bây giờ thì tôi sẽ hướng cho các bạn là xem làm sao không bao giờ bị những cái việc như thế đó. Cứ căn giữa mà đấy cho tôi. Và lúc này tôi tích vào đây một cái. Nhìn này, để muốn thay đổi phông, việc đầu tiên chọn phông chữ. Đúng layer phông chữ chưa? Rồi, đúng layer phông chữ rồi. Chuột phải chọn này, nhìn này, chọn đúng phông này. Chuột phải chọn chuyên trang này, chuột phải chọn đúng trang này. Vậy thì có phải là bài 1 cực kỳ quan trọng á? Chuột phải chọn đúng rồi. Được chưa? T là phông chữ, tích thẳng vào đây và bắt đầu đánh phông chữ là xuống này, xuống này, xuống này, xuống này. Có nghĩa là khi nó bôi xanh thì có nghĩa là mình được quyền mình chọn UTM. Nhìn chưa? Và mình sẽ chọn một cái phông chữ làm sao để nó phù hợp, đúng không ạ? Đấy. Ví dụ đồng hồ cao cấp, đây là phông chữ nét gầy nhưng mà làm sao ạ? Nó dày hơn so với phông chữ phía trên. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Đấy, đồng hồ cao cấp. Ví dụ trong trường hợp này mà bạn thích cái này thì bạn để lại, còn không thích thì bạn lại tiếp tục chọn phông chữ khác. Đấy nha, nó rất nhiều phông chữ để cho các bạn lựa chọn được không?
Rồi chúng ta sẽ xuống và Ctrl T để tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ lại ấn vào Ctrl T để tôi lại thu nhỏ lại. Được chưa? Thu nhỏ lại, đặt như này đã, tí nữa bình tĩnh. T. Tiếp theo tích vào đây, lại xuống dưới một lần nữa. Chúng ta cứ chọn làm sao nó phù hợp, và tất nhiên tôi sẽ đặt một cái tiêu chí là trên thì là gầy, dưới là béo, thế thôi. Tôi cứ thế nào làm lần lượt, làm sao cho nó đẹp nhất có thể là ok rồi. Được không ạ? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ nhìn thấy là phông chữ của chúng ta đấy, đi cũng mất thời gian nhưng mà dù sao thì vẫn nhìn được. Rồi chọn vào. Có nhiều người thì sẽ chọn đúng cái phông chữ theo phong cách của cái biểu tượng phía trên. Ví dụ đây là một phông chữ và phông này tôi sẽ ấn vào T, nhìn này, phông chữ nhé, bất cứ một phông chữ nào thì đều có chữ T, và chữ T này thì nó sẽ còn một cái biểu tượng nữa là có thể là chọn một cái phông nét dày, nét mỏng. Các bạn nhìn nét dày, đây là dày này nhá, chọn vào đúng phông chữ cho tôi, thấy chưa? T này, các bạn nhìn lên nha, T nhá, chuột phải chọn vào biểu tượng này, T này, ấn vào chữ T. Thì phông chữ của các bạn nó có thuộc dày, nó có thể nó có thuộc mỏng nhá, nó tùy thuộc theo tính chất của các bạn để các bạn tự làm. Và tất nhiên là tôi ấn vào T như này thì tôi sẽ chọn vào phông giấy, tôi chọn phông giấy trước và nó hơi hẹp để cho các bạn nhìn. Và lúc này sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl T để tôi thu phóng to ra một tí nữa. Được chưa? Rồi sau khi làm xong thì bây giờ tôi sẽ làm một cái nhiệm vụ tiếp theo nữa là tôi sẽ cho cái logo nó bé lại. Logo tôi thấy là hơi to và thô. Thường thường thì tôi không cho logo to đâu nhé, các bạn nhớ nha, tôi thu nhỏ như này. Cái tầm này thôi, enter. Tôi đặt như này. Và biểu tượng này thì tôi sẽ lại ấn vào Ctrl T và tôi lại thu nhỏ lại để nó sẽ bằng đúng cái chiều cao của cái logo, enter này. Tôi đẩy cái này lên trên đây. Được chưa? Cái này tôi sẽ đẩy lên đây. Được chưa? Đấy nhá, cân đối logo, khoảng cách logo, nhớ nhá, khoảng cách logo là giãn giữa dòng trên và dòng dưới. Thì dòng này từ đây nó phải từ đây đến đây là nội dung, logo đến nội dung sẽ xa hơn so với dòng trên xuống dòng dưới. Thì từ cái chữ này các bạn sẽ tích xuống một tí nữa cho tôi, miễn sao đừng có chạm vào phần dấu là được. Được chưa? Rồi tiếp theo. Bây giờ thì các bạn sẽ chọn xuống phần phía dưới cho tôi một tí nữa, đó là gì? Chúng ta sẽ chọn vào đó là 100% là chính hãng chẳng hạn. Tôi sẽ tích vào đây và tôi sẽ chọn một cái phông chữ. Và phông chữ này tôi quyết định cho nó một cái biểu tượng là T và tôi cho nó sáng hơn, bởi vì cái này cũng khá là quan trọng nên tôi sẽ cho nó sáng hơn. Tôi sẽ chọn là T và tôi quét vào đây, tự đánh vào thôi nhá. Chọn vào đây là 100%, 100%. 100%. Được chưa? Chúng ta xuống dòng, chúng ta ghi là chính hãng. Được chưa? Ok. Rồi, sau đó thì chính hãng xong thì tôi sẽ đặt cho nó cái phông chữ của chúng ta là ấn vào T, thì trong cái bảng T của chúng ta đang là căn trái hay là căn phải hay là căn giữa thì tôi tích vào đây là tôi sẽ chọn căn giữa. Và với căn giữa này thì tôi sẽ đặt đúng bằng mép bên tay trái của cái text của chúng ta, là tôi lại copy sang bên tay phải một tí nữa. Và cái phông này thì tôi sẽ chọn vào cho nó một cái này nhiều thương hiệu nổi bật nhá, các bạn nhớ nhá, có thể là nhiều thương hiệu nổi bật được không ạ? Nhiều thương hiệu nổi bật. Được chưa? Và cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ ấn vào biểu tượng là gì? Ctrl gì? Tôi trở về V để dứt lệnh. Các bạn sẽ chọn vào dứt lệnh cho tôi. Nhá, nhìn này. Chúng ta sẽ tắt bỏ một vài cái đi, ví dụ như là cái này nó khá là nặng, tôi sẽ tích vào đây. Đó, rồi tôi sẽ tích vào biểu tượng này, tôi sẽ tắt bỏ những cái phần Zalo Zalo đi, đây. Được chưa? Lúc này một số cái biểu tượng này thì tôi sẽ tắt dần đi và tôi sẽ chọn vào đây là tiếp theo. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái này nhiều thương hiệu nổi bật. Ok. Và sau khi đã chọn xong thì các bạn sẽ chọn vào tất cả những cái text dưới này, tôi không để là dạng là in hoa nữa. Các bạn nhìn nha, tôi bỏ cái này đi. Thì các bạn nhìn này, tôi chỉ để đánh một cái chữ nhiều đầu tiên là chữ in hoa thôi, nên tôi sẽ tích vào đây. Tôi quét qua nó. Đấy, cũng tương tự như vậy, từ cái này tôi sẽ xuống dòng.
Và tất nhiên là sau khi mà tôi đã chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi cũng căn vào giữa cho các bạn luôn. Đấy nhá, ở đây tôi sẽ có một cái text tiếp theo cho các bạn đây. Và lúc này thì chúng ta sẽ chọn lựa những cái biểu tượng này, tôi tích vào đây là giữ phím Shift T để cho nó thành cái này. Sau đó thì cái phần text này thì tôi cũng tương tự như vậy, tôi lại đánh vào T và tôi lại chọn vào bảng để làm sao để cho nó cái thuộc tính của nó sẽ là như này. Được chưa? Bỏ cái chữ này đi để chính hãng của chúng ta như này. Đó, thế là tôi đã có cái text số 2. Và cái text này thì tôi sẽ để sang bên tay trái cho các bạn nhé. Tôi sẽ để sang bên tay trái để tôi dàn đều ra, nhìn thấy nhá. Đầu tiên dàn đều đã. Ví dụ nếu mà text bị to quá thì các bạn có thể chọn vào T và chọn vào cái kích thước này, T này, ấn vào đây. Kích thước của chúng ta đang là 12, chúng ta sổ xuống, chúng ta có thể chọn vào số 9. Ấn. Nhá, các bạn có thể chọn vào số 9 ở đây cho tôi. Thấy chưa? Các bạn thấy không? Nặng kinh. Rồi bây giờ tôi lại tắt bỏ luôn cả cái này. Chưa được. Tôi sẽ là chọn sang bên Photoshop đã. Tắt bỏ thì chúng ta sẽ tắt bỏ sau. Được chưa? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ chọn vào T và tôi ấn vào Ctrl T để thu nhỏ lại đã. Copy cả hai đây, chuột phải chọn là số 1, chuột phải chọn là số 2. Ấn vào Ctrl T để thu nhỏ lại. Đấy, các bạn nhìn nhá. Ui trời, nặng kinh khủng. Rồi, bây giờ quay trở lại. Được rồi, bây giờ thì cứ chọn chuột phải chọn cái thứ 3 đi. Chúng ta sẽ chọn vào cái cuối cùng là đa dạng mẫu mã. Được chưa? Chúng ta chọn vào đa dạng mẫu mã nha, chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta sẽ chọn vào đa dạng. Ok, và Ctrl S lại. Sau khi Ctrl S lại thì tôi sẽ để ra ngoài desktop và tôi sẽ xếp nó lại là một cái bài tập mới. Photoshop này, sợ là cái file của chúng ta nó bị đen nên là chúng ta sẽ tạm thời đấy chưa. Ok, chúng ta sẽ làm thế nào bây giờ? Tôi sẽ chọn vào Facebook, hủy, chọn vào đây, tắt này đi. Chọn vào biểu tượng là tắt cái này đi. Cửa sổ E, kiểm tra lại xem cái màn hình của chúng ta đỏ hết rồi. Tôi sẽ copy toàn bộ tất cả những cái hình ảnh này. Trong phần này của tôi thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi chọn vào Ctrl X, tôi di chuyển tí đã nha, tại vì nó khá là nặng, bộ lọc. Ok, Ctrl V. Rồi, ghi mấy. Rồi, cửa sổ D ra ngoài. Bây giờ chúng ta sẽ làm sao? Rồi, bây giờ quay trở về với thuộc tính của chúng ta thôi. Màu xanh. Refresh lại một tí, bắt đầu chọn ở đây. Rồi nhá, các bạn nhìn đây. Đấy, đứng máy rồi. Đứng máy á. Nhìn được chưa? Nhìn được chưa? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ chuột phải chọn vào đây. Chuột phải chọn vào đây, chuột phải chọn vào đây. Tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại cả ba luôn. Enter. Đấy, sau khi chọn xong thì ba cái hình của tôi đã đặt được đây. Và cái cuối cùng của tôi này chọn vào biểu tượng sang bên này. Và lúc này thì các bạn sẽ đánh một cái tiêu chí chữ cuối cùng. Và chữ này là nội dung ở trên mạng nhé, các bạn nhớ nhá. Đa dạng mẫu mã. Đây, chúng ta sẽ đánh một cái chữ đa dạng mẫu mã như này. T. Tích vào đây. Ctrl. Tôi sẽ quét qua. Đa dạng. Được chưa? Sau đó thì ở dưới của chúng ta nó sẽ có một cái từ đây. Ok, chúng ta sẽ đánh một cái. Rồi, sau khi đã làm xong cái căn giữa rồi thì các bạn sẽ căn sang bên này cho tôi. Và nhớ một điều rằng là tôi sẽ căn sang bên trái và cái này thì tôi sẽ căn sang bên trái như này. Và tiếp tục tôi sẽ chọn một cái đối tượng giữa này căn sang trái như này để nó bằng giữa nhau. Mọi người nhìn thấy nó bằng giữa nhau chưa? Alo? Nhìn này chưa? Có thầy.
Rồi Đấy, rồi sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn sẽ phải phóng to cho tôi và bắt đầu chọn cho nó một cái biểu tượng vạch. Vạch lúc này tôi trang trí bằng chiều cao của nó bằng cách tôi đây, và cái nét của nó sẽ rất là mảnh, nhìn thấy chưa? Rất mảnh nha. Và tạm thời đã có layer, đã có tất cả mọi thứ rồi. Bây giờ lập ra một layer mới. Có layer mới chưa? Đổ một cái màu bằng án Denete, nhưng khi đổ màu thì lúc này tôi sẽ dùng một cái màu như sau. Bạn có thể chọn trực tiếp vào cái màu của chúng ta là y ngắn, chỉ vào đây lấy được cái màu, có thể là màu thông số mà hơi màu xanh như thế này, hay là thông số màu xanh như này, hoặc thậm chí là xanh nó có thể là sáng hơn. Ví dụ tôi chỉ cho nó tầm này thôi. Đổ màu bằng lệnh là án Denete thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có cái màu, nhìn thấy chưa? Ví dụ trong trường hợp này mà màu bạn chưa đủ sáng thì bạn có thể ấn vào Ctrl Z lại và chọn cho nó màu sáng hơn. Đổ màu để tôi lấy được màu tổng quan chung án Denete. Và sau khi đã chọn xong này thì tôi sẽ copy, tôi sẽ phóng to này, tôi sẽ vẽ một cái ô nhỏ hơn ở phía trên nó. Cái này thì các bạn sẽ vẽ như này là vẽ nhỏ hơn rồi thì chắc chắn là có vùng chọn lại có một layer mới. Có layer mới rồi thì làm sao sẽ đổ màu đây, layer mới là layer 10 đây. Đổ màu thôi, Denete. Và sau đó thì các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi để trang trí cái đường vạch này, giữ Shift nhé, xoay, đó, Enter. Các bạn sẽ nhìn thấy một cái đường vạch này và một cái chấm như này cho tôi, nhìn thấy không? Ctrl T này, xoay này, Shift này. Và sau khi đã chọn xong thì dùng V và đặt đúng về vị trí, ví dụ dịch chuyển bằng tay xuống dưới. Sau khi đã làm xong thì các bạn nhìn thấy đây là một cái vạch của tôi, được chưa? Về hai cái biểu tượng này nó không có gì thay đổi nhiều nên là tôi sẽ chọn layer 10 và layer 9 ép lại với nhau bằng Ctrl E. Nhìn thấy chưa? Chọn cả hai layer và chọn này, layer 10, giữ Shift chọn layer 9, Ctrl E này ép lại với nhau. Giữ phím Alt copy ra đặt vào giữa đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã trang trí xong cái phần text nội dung của chúng ta. Nhìn thấy chưa? Alo? Rồi ạ. Dạ có. Rồi, sau khi đã làm xong được cái tiêu chí này thì bắt đầu tôi mới đặt ra một cái nữa cho các bạn là tôi sẽ điều chỉnh. Cái chữ này của tôi cần phải nó có một cái chút xíu nó bằng màu đồng và màu vàng để cho nó sang trọng hơn thì người ta làm bằng cách nào. Thì lúc này các bạn buộc là phải ấn vào Ctrl O. Ctrl O để làm gì? Các bạn kéo xuống một tí để làm sao chúng ta sẽ chọn ở căn phần Photoshop. Photoshop của chúng ta thì nó sẽ có một cái nội dung tôi đã có rồi. Đây. Chúng ta sẽ chọn vào G. Và trong phần này thì tôi lại có một cái hình ảnh và hình ảnh đó là đồng bằng cái chất liệu vàng. Các bạn nhìn chất liệu vàng chưa? Với chất liệu vàng như này thì bạn có thể ấn vào Ctrl A là chọn hết này. Ctrl C là copy này, tôi copy cái chất liệu vàng này sang bên file thiết kế của tôi nha. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của tôi. File thiết kế là gì? Muốn tôi sẽ coi nhỉ, cái khung của chúng ta hình vuông là khung. Nhưng chữ chúng ta này có thể là khung được không? Thì các bạn nhớ nhé, trước khi mà cho ảnh chui vào đâu thì cái nguyên tắc ảnh phải nằm trên layer đó. Nên chính vậy tôi phải chọn vào đúng hàng chữ trước đã. Nhìn chưa? Các bạn có nhìn thấy chọn đúng hàng chữ chưa? Sau khi chọn đúng hàng chữ xong thì các bạn chỉ việc ấn vào Ctrl V. Và sau khi chọn vào Ctrl V xong thì cái ảnh của chúng ta nó to quá, ảnh vàng nó to quá thì tôi ấn vào Ctrl T để thu nhỏ lại cho các bạn. Thu nhỏ lại nhé. Và sau khi thu nhỏ lại tầm này thì bắt đầu người ta sẽ dùng lệnh là nam cho cái tấm ảnh bằng vàng này chui vào cái chữ hay là chui vào cái khung. Thì cái khung và chữ bản chất nó chỉ là đối tượng thôi, nên là các bạn được quyền dùng lệnh đó. Nên là tôi sử dụng lệnh là Ctrl Alt G, ấn chặt Ctrl Alt và ấn nút G thì tự khắc chui vào. Thì lúc này cái chữ của các bạn sẽ làm sao? Nó sẽ bắt mắt hơn, nhìn chưa? Nó bằng vàng, trông nó sẽ cao cấp hơn rất là nhiều so với thiết kế của các bạn. Nhưng lúc này nó xảy ra một cái vấn đề như sau. Các bạn sẽ nhìn thấy trong trường hợp này cái background của chúng ta quá rõ. Các bạn có nhìn thấy background quá rõ không? Alo. Background của chữ hả thầy? Background này, ở dưới chữ này em nhìn thấy nó có những cái vết sọc này, nó bị tranh chấp này. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên chính vậy người ta mới sinh ra cái trò này. Tôi sẽ dạy cho các bạn về điều chỉnh về sắc độ này, các bạn kéo xuống đây cho tôi. Các bạn có đồng ý với tôi là cái background này chính là background màu xanh không? Đúng chưa? Đúng. Tôi sẽ nhân bản cái này thành 2. Nhân bản thành 2. Nhân bản bằng lệnh gì? Ctrl Z. Không có hiện tượng gì xảy ra cả. Nhưng riêng cái miếng số 2 này tôi sẽ ghi là làm tối. Có nghĩa là nền mà tối thì cái chữ của chúng ta sẽ đủ sáng để chúng ta tồn tại được, đúng không ạ?
thì các bạn sẽ làm một cái nhiệm vụ như sau là bạn sẽ sổ cái hòa trộn color này, không dùng hòa trộn color nữa, mà làm tối của chúng ta là multify. Nhìn thấy multify chưa? Các bạn có thấy tối thui không? Tối như này nhìn được chữ không? Đúng chưa? Có vẻ hơi tối. Đúng rồi, nhìn được chữ. Tối quá thầy ơi. Tối quá thì người ta mới sinh ra cái chuyện là người ta giảm cái opacity hoặc fill xuống thì nó sẽ hợp lý hơn, đúng không? Các bạn nhìn này chưa? Tối nhá, sau đó thì tôi giảm cái fill này. Fill chính là giảm về cường độ màu, giữ được màu tươi của màu. Thì các bạn giảm cái này xuống cho tôi, giảm dần xuống nữa và nhìn cho nó phù hợp. Các bạn có thấy không? Alo? Cái này hay quá. Nó hay hơn. Tại sao mình không áp dụng? Vậy thì cái quan trọng nhất là vẫn là sắc độ, vẫn dùng được nền, vẫn nhìn được nền nhưng lại cực kỳ ổn về mặt thiết kế. Nhìn nhá, trước sau này, trước này. Thấy rõ hơn chưa? Ấn vào đây, đủ trầm thôi là đẹp rồi. Hiểu cái này chưa? Rồi, tiếp theo phần thứ hai là chuột phải chọn vào cái biểu tượng chữ này. Thầy ơi nhưng em không thích chữ màu này. Chuột phải chọn vào chữ màu này, chuột phải chọn vào chữ màu này được không ạ? Chọn cả ba. Dùng T nhá, chọn vào đây, chỉ màu để làm sao cho nó trầm đi. Tầm này được không? Tầm này được không? Tầm này được không? Các bạn hiểu cái này chưa? Hoặc thậm chí là các bạn sẽ chọn vào sang đây cho tôi để chọn vào màu chữ. Hiểu cái này không ạ? Nhưng đừng nhá, đừng để cho nó bị mất chữ là được. Các bạn hiểu ý tôi chưa? Đấy, ok. Và lúc này sau khi đã làm xong thì các bạn đã có một cái giá trị về thiết kế. Ví dụ trong thiết kế này thì tôi đã làm xong về cái phiên bản thiết kế cho các bạn T. Bạn có thể dùng cái màu này trùng với màu chữ bằng cách này, T này, chuyên trang này, tích vào đây và chỉ thẳng vào đây để lấy màu của chữ. Nhìn này chưa? Đấy nhá. Ok, các bạn thu nhỏ lại và bắt đầu nhìn từ tổng quan này, F này. F là full màn hình. F này, ấn phím F nó tượng trưng cho cái này này, nhìn chưa? F này. Nhìn chưa? Full này, F lần nữa này. Lên xì như này thì có phải nền trên background này thì em biết là cái phiên bản thiết kế của em ra sao không? Nhìn thấy chưa? Yeah. Ok, F lần nữa này. F lần nữa này, trở về ban đầu này. Và lúc này tôi thấy là cái điều chỉnh chất liệu của tôi là cái name 11 này chính là cái background là màu vàng đồng này, nó chui vào đây, nó để tôi thích nó đơn giản đi nha. Được không ạ? Các bạn hiểu cái này ý tôi chưa nhỉ? Rồi. Dạy cho các bạn nâng cấp phiên bản cuối cùng. Trong phần này nha, trong cái bài học hôm nay tôi đã dạy cho các bạn mấy chiêu thức. Chiêu thức số 1 là tôi sẽ tích vào đây, tôi sẽ tích vào đây, tôi sẽ tích vào đây. Tôi sẽ điều chỉnh lại cho các bạn tích vào đây. Tôi sẽ chọn cả ba, tất cả loại tích. Chọn vào đây và tôi sẽ đổ cho nó một cái màu, ví dụ như là một cái màu như này, cùng với màu nhau. Hoặc là cái màu của nó sẽ chìm đi, nó sẽ tầm nhảy. Được chưa? Rồi tiếp theo, cái phần là tiếp theo các bạn là những cái vạch xanh này tôi cũng không muốn nó là vạch xanh nữa, mà tôi muốn cho nó sẽ làm sao, tôi sẽ chuột phải chọn vào nó. Nhìn này chưa? Bây giờ muốn thay đổi thành màu khác thì bằng cách nào? Thì các bạn có thấy là khóa này đâu, tôi nhắc lại. Tôi sẽ chọn một cái màu y ngắn chỉ ra. Đúng cái màu của cái chữ và tôi đổ màu bằng Andente. Nhìn chưa? Sau đó cũng tương tự như vậy, tôi lại chuột phải vào đây. Tôi lại gì khóa nền, tôi lại đổ màu Andente. Thì có phải tôi đổ lại để cho các bạn nhớ hơn thôi. Nhìn chưa? Thầy ơi, sao thầy phải Bởi vì khóa nhá, nền đấy thầy? như này nhá. Nếu chúng ta không khóa nền, đây không khóa nền như này đúng không? Thì nếu mà chúng ta đổ màu Andente như này thì có phải đổ cả layer không? Vậy thì nó khóa nền thì nó chỉ đổ vào đối tượng thôi. Thì bạn em có khóa không? Có chứ gì nữa. Vừa rồi vừa nói xong đúng không? Và lúc này cái vạch này của chúng ta khá rõ thì chúng ta ấn vào số 5 để opacity đi. Chọn cái này ấn vào số 5 để opacity đi thì có phải nó sẽ ra chính phụ không? Chữ vẫn là chính, còn nét vẫn là phụ thôi. Hiểu cái này chưa? Thầy ơi, opacity với cái fill khác gì nhau thầy? Bởi vì opacity là giảm tổng quan của cái hình đó và nó hay bị bạc màu. Còn cái fill thì khi giảm thì nó sẽ giữ lại cường độ khi em học cái bài hòa trộn nhá. Tôi sẽ nói cho các bạn bài đó. Nếu mà bạn nào mà rơi vào trong vòng là khi học theo hệ thống thì các bạn sẽ nhìn thấy cái điều đấy. Nhưng mà tôi sẽ dạy lại cho các bạn. Các bạn yên tâm một điều và cũng dạy kỹ như thế này. Được chưa? Sau khi đã làm xong phần này tôi muốn tạo ra một sự nhấn nhé. Đoạn này là đoạn nâng cấp thứ 3 trên một phiên bản thiết kế. Các bạn có đồng ý với tôi là muốn quay trở lại vùng chọn đối tượng thì phải ấn vào phím Ctrl và tích vào ảnh thu nhỏ không? Cả nhà.
Dạ. Ok, vậy thì có Vâng. phải là cái layer Cái đồng hồ của này. chúng ta nằm ở đâu? Đây đúng không? Nhìn lên đồng hồ cao cấp chưa? Chuột phải này, đồng hồ cao Vâng. cấp chính này. Thì ảnh của thu nhỏ nó chính là cái khung này này, nhìn chỗ này chưa? Rồi, Cái thì T. Vâng. để muốn nhá, quay trở lại thì chúng ta dùng phím Ctrl, chúng ta tích vào đây. Các bạn có thấy là đúng là vùng chọn như này không? Quay trở Vâng. lại vùng chọn được chưa? Rồi, bây giờ Dạ. tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức là tôi sẽ lập ra một layer mới. Nhìn layer mới chưa? Trên nhá, trên cái ảnh nhá, nhìn thấy cái này chưa? Đừng có lại chọn từ đây mà ấn layer mới thì lại chui thằng này chui vào thằng khác đấy nhá. Rồi bây giờ tôi sẽ đổ cho các bạn một cái màu tên gọi là trắng. Hoặc là hơi vàng đi. Được chưa? Đổ màu nhá, được không ạ? Andente. Các bạn có nhìn thấy cái màu vàng thôi không ạ? Trắng tinh đúng không? Dạ. Vậy thế thay đổ vậy thì cái chất liệu đằng sau vàng đâu có tác dụng gì nữa, đúng không ạ? Thì đây, phóng to cho mà xem, phóng to cho mà xem. Nhìn nhá. Có thấy đúng đổ màu không? Bây giờ tôi hỏi bạn nhé, tôi muốn dịch chuyển cái vùng chọn này lui ra một tí được không ạ? Đây tôi trở về công cụ vùng chọn. Nhớ là muốn dịch chuyển vùng chọn phải trở về vùng chọn. Lệch sang bên tay phải, lệch xuống dưới. Có nhìn thấy lệch bên phải, lệch bên dưới không ạ? Cả lớp mình nhìn được cái này chưa? Dạ. Bây giờ tôi hỏi bạn nhá, nếu tôi xóa thì có phải tất cả những ông trong vùng chọn bị biến mất không? Đúng chưa? Vâng. Nhưng vừa rồi tôi bị lệch ra thì có phải những cái mép chỗ ngoài cùng như này này, cái mép chỗ này này, nhìn chỗ này chưa? Nó có bị xóa không? À vậy thì nó để lại một tí trắng đấy, chỗ đấy đấy. Các bạn hiểu chưa? Xóa nhá, xóa cho xem là đen nè tè. Có nhìn thấy cái miếng trắng này của tôi chưa? Đây, tôi kéo cho các bạn xem. Về, kéo ra ngoài. Có nhìn thấy cái hình này không? Em nhìn thấy cái này chưa? Với cái này nó có phải là đúng là cái hình của tôi, vậy thì tôi chỉ cần tần lệch như này có được không em? Nào, có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Thầy ơi, thầy dịch nó một chút thì thì đúng nó rồi, ra bây giờ cái nếu không ạ? em đẩy vào trong này thì nào còn nhìn đâu. Gọi là dùng tiểu xảo tí, đẩy ra ngoài như này được không ạ? Nhưng đẩy ra ngoài như này nó sẽ khiến là cái kết cấu của chữ nó đang gặp vấn đề, thì tôi có thể chọn vào số 2, số 2, số 5, số 3. Số 3 được không em? Có nhìn này cái của tôi chưa? Thầy ơi, Số này là ấn số đâu trên bàn phím là chính là opacity đấy Opacity. em. Cái bài 1 vâng, kinh chưa? Bài 1 nó khủng khiếp không em? Bài 1 có đơn giản không? Bài 1 đơn giản như vậy nên người ta mới học để muốn quay lại đấy. Để về sau khi làm xong thì em sẽ chọn là cái này. Hiểu cái này chưa? Alo. Rồi. Bài hôm nay chính là bài liên quan đến đàn ông. Bài hôm sau tôi sẽ làm liên quan đến phụ nữ nhá. Và hôm nay tôi đã dạy cho các bạn về cái cách lên bố cục luôn luôn phải có tiêu chí là to, vừa và bé, được không ạ? Phải có nét và có mảng, đúng không ạ? Phải có sắc độ đậm, trung gian, sáng, đúng không ạ? Đúng chưa? Rồi tiếp theo này, chữ khi học về thiết kế đồ họa thì giai đoạn 1 là chúng ta sẽ phải đặt chữ căn giữa vào nhau. Và có khoảng cách từ logo đến nội dung sẽ lớn hơn so với khoảng cách giãn dòng từ dòng trên xuống dòng dưới. Chữ luôn luôn có sắc độ chữ phụ và chữ chính. Chữ phụ thì bé, chữ chính thì to. Chữ luôn luôn thể dùng 2 phông thôi nhá, không được dùng 3 phông, dùng 4 phông, dùng 5 phông, không được phép. Được chưa? Chữ luôn luôn phải đi cùng nhau, phải có giá trị về tương phản giữa nét thanh và nét đậm, béo và gầy. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Chữ thì luôn và cái bố cục của chúng ta luôn luôn phải có sự trang trí, nhớ nhá, phải có sự trang trí. Ví dụ trong trường hợp này này, cái này này, tôi thấy là rõ quá, tôi có thể ấn xuống số 3 để nó trầm xuống, để cho nó đẹp hơn, nó kỹ hơn. Mọi người hiểu cái này chưa? Rồi, xem lại thành quả cuối cùng. Và tất nhiên hôm nay tôi đã chốt lại cho các bạn. Và nội dung này là tôi lấy trên mạng. Cái text ấy lấy trên mạng. Và với cái bài này sau khi mà các bạn rồi, bạn có thể tạo hình khác đi. Các bạn có thể làm cho giày thể thao, có thể làm cho vest, áo vest, làm cho giày da, làm cho dầu gội đầu X-Men, rồi làm cho máy tính. Bởi vì những cái đường khúc chiết, đường thẳng thì cực kỳ hợp với những cái thứ mà tôi vừa nêu lên. Và tất nhiên khi thiết kế bao giờ nó cũng phải có là đi tìm background.
tìm dí, chất liệu, tìm phông chữ, tìm hình ảnh để làm ra một phiên bản tốt nhất. Đây, F thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phiên bản của chúng ta nó cực kỳ sâu, nhìn thấy chưa? Ok, hiểu cái này chưa? Và với cái này thì sau khi bạn làm xong thì bạn có thể lên trên mạng và bạn chốt lại đây là một hồ sơ của mình nhưng làm khác thầy Khánh đi, được không ạ? Và tôi đã chọn thương hiệu đồng hồ rồi, nhìn thấy chưa? Và trong cái phần này thì tất nhiên là bạn phải chọn cái người mẫu, một là phải đẹp trai, hai là phải nổi tiếng nhá. Tông màu thì bạn có thể học những cái tông màu của nước ngoài, bạn xem nhiều, bạn học tông màu bằng cách lấy bút y chỉ vào để lấy được màu của họ, thì sau đó mình làm mới tốt được. Em hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Rồi, ép lại một lần nữa để nhìn tổng quan lại một lần nữa nào. Sao chuột phải chọn cái này. Được chưa? Cái số 6 này các bạn đẩy ra đây cho tôi. Đẩy đây cho tôi. Và cái này thì tôi sẽ làm một cái hiện tượng như sau là tôi có thể xuống số 2, số 3 đấy để cho chìm hơn. Những cái nào mà tôi cứ thấy rằng là nó ảnh hưởng thì tôi sẽ chỉnh lại hết. Thấy chưa? Ngồi ngắm nếu có vấn đề thì mình lại chỉnh làm sao cho nó đẹp nhất có thể cho tôi. Mọi người hiểu cái này không? Rồi. Bài hôm nay chúng ta đã kết thúc ở đây. Và tất nhiên là các bạn về nhà tôi sẽ gửi cho các bạn tư liệu vào trong nhóm. Sau đó thì các bạn sẽ làm cho tôi. Các bạn hiểu cái này chưa? Đầu tiên khi muốn là học về thầy Khánh thì phải làm giống thầy Khánh đã. Sau đó định vị về bố cục làm 5-10 lần rồi thì bắt đầu bạn tự sáng tạo. Và tất nhiên sự sáng tạo của các bạn sẽ gặp một số vấn đề là làm nó sẽ không đẹp. Nó bị thế này thì chúng ta mới hỏi nhau chứ. Đúng không ạ? Tôi nói thật cho bạn biết là dạy như vậy thì nó mới kỹ được, nó mới chắc được cho các bạn và các bạn làm nó mới ổn được. Giai đoạn 1 là giai đoạn chúng ta đi bố cục bằng hình, đi vẽ những cái hình cơ bản. Sau này nó còn nhiều hình khác nữa cơ mà, đúng không ạ? Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Vâng, rồi, ai còn ý kiến gì không nhỉ? Thầy ơi. Nói đi. Thầy cho em hỏi cái mình làm bài xong á là mình gửi vô qua bên gửi thầy vào hay nhóm, mình gửi vô đoạn nhóm này thầy? phải gửi vào nhóm nhé, đừng gửi cho tôi. Đừng khủng bố thế chứ. Gửi vào nhóm để thứ nhất là mọi người cùng học hỏi, mọi người cùng biết là mình làm bài thế nào, đúng không? Bây giờ thì sẽ gửi cho mọi người tư liệu từ A đến B đến C đến Z, sau đó mọi người tự làm theo đúng cái bài này. Và tất nhiên bây giờ thì tôi sẽ render cho mọi người. Sau đó thì chắc chắn là chúng ta trong buổi tối hôm nay chúng ta sẽ có phần file video thôi nhá. Cả lớp mình còn ý kiến gì không nhỉ? Rồi bật màn hình lên nhìn mặt cái. Các bạn bật lên rồi, ok. Chốt là một người, chốt 2 người. Rồi, bật thế lên. Rồi nhá, mọi người lưu ý này. Chúng ta có thời gian trong vòng 7 giờ đến 9 giờ và chúng ta sẽ học cố gắng làm sao cực kỳ kỹ nhất có thể. Tôi cũng rất mong muốn là những bạn nào mà chưa ổn hoặc là có khúc mắc gì thì chúng ta có thể xem lại từ bài 1 đến bài 2. Bởi vì nguyên tắc của thầy Khánh là nếu không học bài 1 thì xin lỗi bài 2 cũng vẫn bị ngáp. Có nghĩa là bị chập choạng này. Thì chúng ta phải học kỹ bài 1 đi. Bài 1 quan trọng không? Các bạn có thấy là kể cả là những cái bạn mà học rất là nhanh thì bài 1 vẫn gặp vấn đề. Nha. Ok, bye bye và hẹn gặp lại các bạn cho buổi sau. Chúng ta sẽ gặp với sản phẩm thiết kế cho phụ nữ. Bye bye các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn. Bye bye các bạn nhá.